Chỉ cần ngài có thể cứu cha tôi nguyện làm tất cả. Nhanh lên. Khoan đã. Tên ăn mày hôi hám từ đâu tới đây? Dám tự tiện xông vào văn phòng của ta. Người thật to gan. Sự tàn tạ bên ngoài của ta còn tốt hơn sự xấu xa trong tâm hồn các ngươi. Y đức của bác sĩ đều bị kẻ như ngươi làm ô uế hết rồi. Tên khốn kiếp nhà ngươi, bớt giả vừa làm chết ra ở đây. Cút đi cho ta. Bảo vệ. Bảo vệ đâu? Tống hắn ra ngoài cho ta. Bác sĩ Trương, Tô tiên sinh là bạn tôi. Anh ấy không cố ý mạo phạm ngài đâu. Lâm Vũ Nhu, điều kiện tôi vừa đưa ra, cô nên cân nhắc cho kỹ. Dù sao cha cô cũng không trụ được bao lâu nữa. Vũ Nhu, chuyện của cha cô cứ giao cho tôi. Cô cũng không cần phải hy sinh bản thân để thỏa mãn những kẻ y đức bại hoại này. Tên ăn mày hôi hám nhà ngươi, khẩu khí khá lắm. Ngươi là lang băm, từ ngọn núi nào chui ra vậy? Hôm nay tôi có đi giày mà. Vậy chắc chắn ngươi không phải bác sĩ rồi. Chẳng phải là không có cả chứng chỉ hành nghề y đấy chứ? Không có. Không có. Cô tìm đâu ra cái tên quê mùa này vậy? Bình thường thấy cô khá thông minh mà. Sao lại tìm một tên lang băm đến đây chứ? Ai nói không có chứng chỉ hành nghề y thì không được hành nghề? Vậy mấy thầy thuốc đông y ở Trung Quốc thì hành nghề kiểu gì? Chỉ với chút võ mèo quàng ngươi học được, dám ở đây nói năng hàm hồ. Ngươi có tin ta đưa ngươi đến đồn cảnh sát không? Chờ đã. Lâm Sa, cuối cùng ngài cũng đến rồi. Tên lang băm này không biết từ đâu chui ra. Hắn ta không chỉ lừa gạt em gái ngài, mà còn muốn chữa bệnh cho Lâm lão gia. May mà ngài đến kịp lúc. Nếu đến muộn, Lâm lão gia chắc chắn sẽ bị hắn ta chữa mất mạng mất. Anh, Tô tiên sinh không phải lang băm. Anh ấy thật sự có cách chữa bệnh cho cha. Có cách? Chỉ dựa vào chút đông y thối tha hắn học được sao? Bác sĩ Trương, không thể nhìn mặt mà bắt hình dong. Không thể nói như vậy được. Nếu em gái tôi đã tin tưởng anh ấy như vậy, biết đâu anh ấy thật sự có bản lĩnh gì đó. Theo tôi thấy cứ để anh ấy thử xem sao. Anh yên tâm. Tô tiên sinh là đệ tử của Huyền Minh Thánh Y, chắc chắn sẽ được. Tô tiên sinh, ngài thật sự có nắm chắc không? Nếu không chữa khỏi cho cha ta, ca ta nhất định sẽ không bỏ qua đâu. Yên tâm, chỉ cần ta ra tay, Diêm Vương cũng đừng hòng mang ông ấy đi. Tô tiên sinh, thế nào rồi? Cha ta đỡ hơn chưa? Lâm lão gia không ổn rồi. Ba, tên ăn mày hôi hám này quả nhiên là lang băm. Là hắn ta đã hại mất mạng Lâm lão gia. Không đúng, là hai người các ngươi cấu kết hãm hại Lâm lão gia. Bảo vệ, bắt bọn chúng lại cho ta. Bác sĩ Trương, không phải như vậy. Tô tiên sinh tuyệt đối không có ý muốn hãm hại cha. Không có hãm hại Lâm lão gia. Vậy tình hình hiện tại giải thích thế nào? Ta cũng không biết. Tô tiên sinh, đây rốt cuộc là chuyện gì? Hiện tượng bình thường. Lâm lão lát nữa sẽ tỉnh lại. Tên ăn mày hôi hám nhà ngươi, đừng có ngụy biện nữa. Chỉ số tim của Lâm lão gia cứ giảm dần, rõ ràng là không ổn rồi. Lâm Vũ Nhu, gan to thật. Cha ngày thường đối xử với em không tệ, vậy mà em lại cấu kết với người ngoài để hãm hại ông ấy. Em còn là người nữa không? Anh đừng nói bậy, em không có. Còn nói không có. Cha sắp không xong rồi. Bây giờ nhân chứng vật chứng đều có đủ, em còn chối cãi cái gì nữa? Người đâu? Đưa bọn chúng tới đồn cảnh sát. Anh, buông ta ra. Sao hả? Ngươi còn gì để nói? Loại lang băm, mưu tài hại mạng người. Ta căn bản không cần thương hại ngươi. Lão tử bây giờ sẽ phế ngươi trước, rồi giao ngươi cho cảnh sát. Đừng có ngậm máu phun người. Chúng tôi căn bản không có ý làm hại cha. Lâm Vũ Nhu, em còn chối cãi sao? Nhiều người như vậy đều thấy rõ một một là em dẫn tên lang băm này đến trị bệnh cho cha. Đợi lát nữa cảnh sát tới,
Nửa đời sau của em cứ sống trong tù đi. Ra tay. Dừng tay, ân nhân cứu mạng. Cha, sao cha tỉnh rồi? Cha tỉnh rồi. Chuyện này không thể nào. Độc dược này mạnh như vậy, sao có thể không mất mạng được chứ? Không thể nào là tên ăn mày hôi hám đó cứu cha tỉnh lại. Đúng rồi, Trương Thần Y. Là Trương Thần Y ngày đêm tận lực nên cha mới tỉnh lại. Đúng, vì bệnh của ngài, chúng tôi ngày đêm vất vả, ngài cuối cùng cũng tỉnh rồi. Hỗn xược, ai chữa khỏi cho ta? Ta còn không biết sao, còn không mau thả người. Ta đã nói rồi, Lâm lão gia sẽ tỉnh lại. Các ngươi từng người một không nghe lời thần y, thiệt hại trước mắt rồi đấy. Ngươi cái gì mà ngươi còn muốn bất kính với Tô Thần Y sao? Cút về nhà cho ta, xem ta dạy dỗ con thế nào. Tô Thần Y, y thuật của ngài đúng là cao minh. Dù ta hôn mê, ta cũng có thể cảm nhận được y thuật cao minh của ngài. Lần này đa tạ ngài đã chữa khỏi bệnh cho ta. Lâm lão gia, ngài không cần khách sáo, ta cũng là do Vũ Nhu nhờ vả. Ngài vừa mới tỉnh lại, bệnh tình hiện tại vẫn chưa khỏi hẳn, còn cần một khoảng thời gian nghỉ ngơi nữa. Đa tạ ngài nhắc nhở. Ta muốn hỏi ngày mai ngài có rảnh không? Ta muốn mở tiệc để cảm tạ ngài. Không cần đâu, Tô tiên sinh, ngài cứ đi đi. Được. Nữ sát thủ Tịch Ảnh. Tiểu ca ca, xin hãy cứu tôi, xin hãy cứu tôi. Này nhóc, chuyện này không liên quan đến ngươi, cút xéo cho ta. Cút, tôi không biết cút là gì. Hay là ngươi dạy ta đi. Ai trong các ngươi chưa kéo khóa vậy? Để lộ cho tên ăn mày hôi hám này thấy rồi. Chuyện của lão tử mà ngươi cũng dám quản. Ngươi có tin ta lấy mạng ngươi không? Chúng ta có chuyện gì thì từ từ thương lượng. Ngươi cứ như vậy là không được tốt lắm. Bây giờ mới biết sợ sao? Muộn rồi. Nếu ngươi bây giờ quỳ xuống đất cầu xin tha thứ, ta sẽ tha cho ngươi một mạng. Nếu không thì... cả đời này cũng không thể quỳ xuống. Xem ra hòa giải là không thể rồi. Hòa giải cái gì? Xử hắn cho ta. Tôi đã nói là tôi không muốn đánh nhau rồi mà. Các ngươi hết người này đến người khác cứ ép ta ra tay. Ngươi có gan thì ngươi cứ chờ đấy cho ta. Lão tử sẽ không tha cho ngươi. Đi. Tô Diệp, sao ngươi lại ở đây? Ngươi không phải đã... Sao hả? Tưởng ta đã mất mạng rồi sao? Ta không biết ngươi đang nói gì. Tô Diệp, sao ngươi lại đến đây? Chỉ là một tên ăn mày hôi hám. Ngươi xứng sao? Ta đến đây làm gì sao? Đương nhiên là tham gia yến tiệc. Tham gia yến tiệc? Ngươi có biết đây là nơi nào không? Đây chính là Lâm gia. Yến tiệc được tổ chức riêng cho một nhân vật lớn. Tên ăn mày hôi hám như ngươi, ngươi xứng sao? Vương Chỉ Nhược, ngươi nói chuyện đừng có khó nghe như vậy. Ta nói cho ngươi biết, ta đến đâu, làm gì, hình như không liên quan đến ngươi. Một tên ăn mày từ trên núi xuống, còn xứng đến đây sao? Ngươi đến đây nhặt rác sao? Hãy nhìn bộ dạng nghèo hèn của ngươi kia, cả đời này cũng chẳng được ăn bữa cơm no. Nếu làm bẩn sàn nhà ở đây, ngươi đền nổi sao? Bảo vệ, kéo hắn ta ra ngoài. Tất cả dừng tay cho ta. Tô Thần Y là khách của Lâm gia chúng tôi. Ta xem ai dám đuổi ngài ấy đi. Lâm Vũ Nhu, ngươi có ý gì? Ngươi muốn banh vực tên ăn mày hôi hám này sao? Vương Chỉ Nhược, ngươi nói chuyện cẩn thận một chút. Tô Thần Y là quý khách của Lâm gia chúng tôi. Phỉ báng Tô Thần Y chính là không nể mặt Lâm gia chúng tôi. Ta xem ai dám. Lâm Vũ Nhu, ngươi giả vờ cái gì? Ngươi có địa vị gì ở Lâm gia? Ngươi chỉ là đứa con gái bị ruồng bỏ của Lâm gia thôi.
Ta biết rồi, ngươi không phải là có gian tình với tên ăn mày hôi hám này đấy chứ. Ngươi... Lâm Vũ Nhu, ngươi đúng là đói đến mức không kén chọn mà ăn. Đồ bỏ đi của ta mà ngươi cũng muốn. Quả nhiên, ngươi ở nhà họ Lâm không có địa vị là có nguyên nhân. Đúng là vật tụ theo loài, người phân theo nhóm mà. Vương Chỉ Nhược, ngươi nói chuyện đừng quá đáng quá. Ta nói chuyện khó nghe. Một tên ăn mày hôi hám, một đứa con gái bị bỏ rơi, rác rưởi xứng với rác rưởi. Xảy ra chuyện gì vậy? Cãi nhau om sòm. Lâm Sa, anh không biết đâu. Ở đây có một tên ăn mày hôi thối muốn dựa vào mặt mũi của Lâm Vũ Nhu vào hội trường tiệc nhặt rác đấy. Ta còn tưởng là ai, thì ra lại là tên ăn mày hôi hám này. Ngươi tới bữa tiệc của chúng tôi làm gì? Mau cút đi cho ta. Anh chẳng lẽ quên rồi sao? Tô Thần Y trước đó đã cứu cha một mạng. Hơn nữa lần này cũng là... Im miệng cho anh. Có phần em lên tiếng sao? Lâm Sa, dù sao ta cũng đã cứu lão gia. Nhà họ Lâm các ngươi lại đối xử với ân nhân cứu mạng như vậy sao? Ân nhân cứu mạng? Ai biết hôm đó người gặp may. Hôm nay chúng tôi tiếp đãi đều là khách quý, chứ không phải thứ rác rưởi như ngươi. Biết điều thì mau cút đi. Đừng ép ta gọi người ném ngươi ra ngoài. Lâm Sa, ngươi đừng có quên lần trước Lâm lão gia tại sao lại cho ngươi cái tát đó. Ngươi đừng quá đáng. Quá đáng? Ta quá đáng sao? Hôm nay là bữa tiệc của nhà họ Lâm chúng tôi. Bản thiếu gia muốn cho một tên ăn mày cút đi thì đã sao? Tô Diệp, nhớ cho kỹ thân phận ăn mày hôi hám của ngươi. Ngươi dựa vào cái gì mà nói chuyện với Lâm thiếu như vậy? Sao vậy, Chỉ Nhược? Em cũng quen hắn sao? Lâm thiếu, anh không biết sao? Tên ăn mày hôi hám này lại dám đến Vương gia nhà em cầu hôn, muốn cưới em đấy. Tô Diệp, ngươi đúng là cóc ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga, cũng không coi lại bản thân mình là ai. Đủ rồi anh. Tô Thần Y dù sao cũng là ân nhân cứu mạng của cha. Sao anh có thể liên kết với người ngoài cùng nhau làm nhục anh ấy? Đừng có nhắc đến ân nhân cứu mạng với ta. Vừa rồi ta không phải đã nói rồi sao? Hắn chỉ là may mắn thôi. Thôi ta không nói nữa. Tô Diệp, muốn tham gia bữa tiệc của chúng tôi đúng không? Được thôi. Bản thiếu gia hôm nay tâm trạng tốt, rộng lượng bố thí cho ngươi một miếng cơm ăn. Bảo vệ, đợi bữa tiệc kết thúc để lại chút canh thừa cơm cạn cho hắn ăn. Vâng. Đừng có quá đáng. Sao hả? Ngươi chẳng lẽ còn muốn đánh ta? Đây là địa bàn của nhà họ Lâm ta. Ngươi động vào ta thử xem. Ngươi dám động vào ta, ta sẽ khiến ngươi biến mất khỏi Trung Hải. Vô liêm sỉ, đồ nghịch tử, nói chuyện với Tô Thần Y kiểu gì vậy? Ba, sao ba lại tới đây? Thằng ăn mày hôi hám này lại ở đây lừa đảo nữa rồi. Con đang định đuổi hắn ta đi. Đồ khốn. Thằng ăn mày hôi hám gì chứ? Tô Thần Y là khách quý được ta mời đến. Mau xin lỗi cậu ấy đi. Cái gì? Con xin lỗi hắn ta? Không thể nào. Muốn tạo phản sao? Được, nếu không xin lỗi cậu ấy thì cút khỏi nhà họ Lâm. Được, con xin lỗi hắn ta. Con xin lỗi hắn ta được chưa? Xin lỗi. Cái gì? Nói nhỏ quá, tôi không nghe thấy gì cả. Tô Diệp, làm người nên chừa đường lui, sau này còn gặp lại. Anh đừng quá đáng. Con nói chuyện kiểu gì vậy? Cút về nhà đi, xem ta xử lý con thế nào. Tô Thần Y, đứa trẻ này bất kính với cậu, đều là lỗi tại tôi dạy dỗ không nghiêm, mong cậu thứ lỗi. Lâm bá phụ đã lên tiếng rồi, chuyện này cứ bỏ qua đi. Nhưng mà chuyện này có kẻ lắm chuyện xen vào. Ngài nói có phải? Tôi sẽ xử lý. Vương tiểu thư, bữa tiệc nhà họ Lâm chúng tôi không chào đón cô, mời cô rời khỏi đây. Lâm lão gia, ông đừng quên, nhà họ Lâm các ông và nhà họ Vương chúng tôi là đối tác hợp tác nhiều năm rồi. Ông chắc chắn thằng ăn mày hôi hám này là khách quý của nhà họ Lâm các ông, còn muốn vì thằng ăn mày hôi hám này mà đuổi tôi đi. Vương tiểu thư, cô nói chuyện phải cẩn thận đấy. Sự hợp tác giữa nhà họ Lâm chúng tôi và nhà họ Vương các cô chẳng đáng là bao. Nhưng nếu cô còn dám phỉ báng khách quý của nhà họ Lâm chúng tôi thì đừng trách tôi trở mặt. Được, hay cho nhà họ Lâm, ông cứ chờ đấy. Tô Thần Y, mời vào trong, bữa tiệc sắp bắt đầu rồi.
Tô Thần Y, anh định đi đâu? Cái này tôi vẫn chưa nghĩ ra. Nếu anh tạm thời chưa tìm được chỗ ở, có thể đến nhà tôi trước. Đến nhà cô. Điều này không ổn lắm. Trai đơn gái trước. Không sao đâu. Anh đã cứu cha tôi chăm sóc anh là điều nên làm. Được, vậy thì làm phiền cô rồi. Tôi sẽ đến nhà cô. Tô Thần Y, nhà tôi hơi đơn sơ, anh đừng chê nhé. Vũ Nhu, dù sao cô cũng là tiểu thư nhà họ Lâm, không phải biệt thự hay dinh thự gì thì cũng phải là một căn phòng sạch sẽ chứ. Sao cô lại sống ở đây? Trước đây cha tôi vì cứu tôi mà bị thương nặng, rồi ông ấy bị bệnh nặng. Kể từ khi cha tôi bị bệnh, địa vị của tôi trong nhà họ Lâm tụt dốc không phanh. Cuối cùng bị anh trai tôi đuổi ra ngoài. Lại là tên Lâm Sa đó. Cô nói xem, rõ ràng là cùng một nhà. Sao anh ta có thể làm như vậy chứ? Không sao đâu, Tô Thần Y, dù sao cũng là tôi sai trước mà. Chỉ là phải để anh chịu thiệt rồi. Vũ Nhu, thật ra bệnh của Lâm bá phụ không phải lỗi của cô. Tôi vẫn luôn không nói với cô. Thật ra Lâm bá phụ vẫn luôn bị bệnh là do có người hạ độc. Có người hạ độc. Lâm Vũ Nhu, tôi biết cô ở trong đó. Đừng giả vờ với tôi nữa, mau mở cửa. Đồ đàn bà thối tha. Cô quả nhiên ở đây. Lão đại mãnh hổ bang, anh Cường. Tiền nợ ta nên trả rồi chứ. Anh Cường, chẳng phải trước đây chúng ta đã nói anh cho tôi khất một thời gian sao? Bây giờ tôi không có tiền. Không có tiền. Không có tiền thì đi xin nhà họ Lâm đi. Đường đường là tiểu thư nhà họ Lâm, ngay cả chút tiền này cũng không trả nổi. Anh Cường, tôi Vũ Nhu, cô nợ bọn họ bao nhiêu tiền? Chỉ 5 vạn. Nhưng mà dạo này tôi bận việc của cha tôi nên không đi làm. Vì vậy bây giờ tôi không có tiền trả cho bọn họ. 5 vạn. Con nhỏ này, cô dám nghĩ thế sao? Không. Trước đây là 5 vạn, bây giờ khác rồi. Bây giờ là 100 vạn. 100 vạn. Anh Cường, anh có nhầm không vậy? Tôi rõ ràng chỉ mượn anh 5 vạn. Ta cho cô mượn không sao? Cô tưởng ta cho vay không lấy lãi sao? Cô có hiểu cái gì gọi là lãi mẹ đẻ lãi con không hả? Tôi biết lãi mẹ đẻ lãi con, nhưng cũng không thể nhiều đến mức này. Mới có 2 tháng, sao đã thành 100 vạn rồi? Bớt sàm ngôn với ta. Ta nói cho cô biết, hôm nay cô không trả tiền cho ta, ta sẽ đưa cô đi bán hoa. Với nhan sắc của cô, kiếm tiền chẳng phải dễ như trở bàn tay sao? Anh Cường, em xin anh tha cho em đi. Cho em thêm chút thời gian. Tiền em nhất định sẽ trả cho anh. Chuyện này đâu có do cô quyết định. Đưa đi. Khoan đã. Thằng nhãi, mày là thằng chui từ ở đâu ra vậy? Chuyện của tao mà mày cũng dám lo? Bọn mày cho vay nặng lãi là hay ho lắm sao? Vũ Nhu, đừng để ý đến bọn chúng. Cho vay nặng lãi vốn dĩ là phạm pháp. Pháp luật? Nó dám nói chuyện pháp luật với tao. Tao nói cho mày biết, ở toàn bộ Trung Hải, tao chính là pháp luật. Còn dám nói chuyện pháp luật với tao? Tô Thần Y, chạy mau. Sao có thể như vậy được? Dám nói chuyện pháp luật với tao? Thằng nhãi, mày dám đánh trả? Mày đánh tao, tao còn không được đánh trả sao? Tao mặc kệ mày là ai. Cút xéo cho tao. Nếu còn dám gây rối ở đây, đừng trách tao không khách sáo. Được. Mày có giỏi thì ngươi nói cho ta biết ngươi tên gì, ở đâu. Tiểu gia ta đi không đổi tên, ngồi không đổi họ. Tô Diệp. Tô Diệp cái gì chứ? Tao chưa từng nghe qua. Tao nói cho mày biết, tao là lão đại của mãnh hổ bang. Mày có nghe qua mãnh hổ bang chưa? Chống đối với tao chỉ có một kết cục, đó chính là mất mạng. Chống đối với anh sẽ có kết cục này. Vậy thì ta sẽ chống đối với anh. Thế nào? Tô Thần Y, mãnh hổ bang là bang đảng lớn nhất Trung Hải. Dưới trướng hắn có hàng trăm tên thuộc hạ. Ở Trung Hải chẳng mấy ai dám chọc vào. Mãnh hổ bang lợi hại như vậy, khó trách bọn chúng dám cho vay lãi cao như vậy. Sợ chưa?
Sợ rồi thì mau quỳ xuống. Thuận tiện gọi một tiếng hổ ra. Biết đâu tâm trạng tao tốt, còn có thể tha cho mày một mạng. Nếu không, tao chỉ cần một cú điện thoại, gọi đến mấy trăm tên anh em, tao sẽ lấy mạng mày. Anh Cường, chuyện này không liên quan đến Tô Thần Y. Tiền tôi nhất định sẽ trả cho anh. Anh cho tôi thêm chút thời gian được không? Cút xéo. Có chỗ cho cô lên tiếng sao? Tao bây giờ muốn hắn quỳ xuống. Mày vừa bảo tao quỳ xuống, phải không? Khoan đã. Mày làm gì vậy? Tao sai, buông ra. Vừa rồi không phải bảo tao quỳ xuống sao? Còn bảo tao gọi một tiếng gì mà. Hổ ra đúng không? Nhóc con, ta cảnh cáo ngươi, nếu ngươi dám động vào ta, mãnh hổ bang chúng tôi sẽ không tha cho ngươi. Ta không tin ngươi có thể đánh lại được mấy trăm người. Có đánh lại được hay không thì phải thử mới biết. Khoan đã. Nhưng mà ngươi sẽ không được thấy đâu. Chờ chút đã. Nhóc con, ngươi có dám buông ta ra không? Chúng ta là đàn ông, quyết đấu một trận công bằng. Được thôi, cứ thử xem. Được. Là ngươi ép ta. Đại ca, em sai rồi. Không phải. Cái khí thế cứng rắn lúc nãy của ngươi đâu rồi? Nói là đàn ông phải quyết đấu một trận. Ngươi... Đừng, anh. Thật ngại quá. Hai hôm nay giọng tôi không được khỏe. Lúc nãy nói chuyện có hơi to một chút. Anh đừng để ý. Vậy khoản nợ của Vũ Nhu tính sao? Không cần trả nữa. Cứ coi như em kính tặng chị dâu. Vậy nợ tiền không trả cũng không phải là phong cách hành xử của tiểu gia ta. Hơn nữa, chúng ta trông cũng không giống. Cả nợ tiền không trả. Hay là để ta chữa bệnh cho ngươi, thế nào? Anh, em không có bệnh gì. Khỏe lắm. Không cần làm phiền anh. Không phải. Dạo này ngươi có phải bị khí huyết hư không? Hơn nữa, bình thường có vẻ khí lực không đủ. Khi về nhà đều không nộp đủ công lương. Anh, sao anh biết được? Những chuyện này đối với ta chỉ là chuyện nhỏ, nhưng coi như là thù lao. Khoản nợ giữa ngươi và Vũ Nhu sẽ được xóa bỏ. Diệp ca, ngài thật sự chữa được sao? Em đã hỏi rất nhiều thầy thuốc, họ đều nói bó tay. Đương nhiên rồi. Chuyện nhỏ này đối với ta chỉ là chuyện dễ như trở bàn tay. Chờ ta chút. Kim châm lớn gia truyền nhà ta. Không phải chứ anh? Nó châm vào em. Châm một cái là em toi đời. Đừng sợ, nhanh thôi. Anh, lại đây, em không chữa nữa. Đừng sợ, nhanh thôi. Diệp ca, em... Cảm thấy thế nào? Bây giờ có phải toàn thân tràn đầy khí lực? Em thử xem. Thật sự là vậy, Diệp ca. Anh đúng là hoa đà tái thế. Sau này anh chính là anh ruột của em. Anh ruột hay không thì chúng ta tạm thời chưa nói. Ngươi nói cho ta biết trước. Ai phái ngươi tới? Diệp ca. Là Lâm Sa phái tôi đến. Là hắn ta bảo tôi đến làm khó chị dâu. Hắn ta còn bảo cậu làm gì? Hắn ta còn nói bảo tôi trói anh lại rồi giao cho hắn ta xử lý. Cái gì? Vậy anh định làm gì? Diệp ca, tôi nào biết anh lợi hại thế này. Tôi mà biết anh có bản lĩnh này, dù hắn ta cho tôi 50 vạn tôi cũng không dám động đến anh. Đúng rồi, chính hắn ta đã cho tôi 50 vạn, bảo tôi làm vậy. Tôi sẽ trả lại tiền cho hắn ta ngay. Đợi đã. Sao lại trả tiền chứ? Hắn ta muốn trói tôi mà. Vậy thì cứ trói tôi thôi. Tôi nói này Diệp gia, anh dù cho tôi mượn 100 lá gan, tôi cũng không dám động đến anh. Yên tâm, tôi không phản kháng. Vậy ý của Diệp ca là? Lâm thiếu, cho anh xem một người. Thả tôi ra. Thằng nhãi này bị tôi trói rồi. Làm tốt lắm. Bây giờ các cậu đang ở đâu? Tôi sẽ đến ngay.
Tòa nhà bỏ hoang ở thành Nam, nhanh lên. Diệp ca, anh thấy tôi diễn thế nào? Được đấy, kỹ năng diễn xuất của cậu thật sự rất tốt. Đó là đương nhiên, lát nữa phối hợp cho tốt nhé. Yên tâm đi Diệp ca, đảm bảo không sai sót. Đáng tin đấy. Đừng thả ra. Trói lại đi, lát nữa lộ hết. Tô Diệp, tên ăn mày hôi hám nhà ngươi cuối cùng cũng rơi vào tay ta rồi. Cường ca, làm tốt lắm. Đợi ta xử lý xong thằng nhãi này, tất nhiên sẽ không thiếu phần của anh. Đa tạ Lâm thiếu. Tô Diệp, trước đây không phải dựa vào sự che chở của Lâm lão mà rất ngông cuồng trước mặt ta sao? Sao bây giờ lại như chó mất mạng vậy? Mày sủa thêm một tiếng nữa thử xem. Lâm Sa, ngươi và ta vốn không có thủ oán, ngươi vì sao lại ra tay với ta? Hơn nữa ta đã cứu cha ngươi. Ngươi không biết ơn thì thôi, tại sao còn cứ ép ta? Biết ơn? Mày còn dám nhắc đến chuyện này? Mày có biết mày đã phá hỏng chuyện tốt của lão tử? Nếu không phải tại mày, lão già đó đã mất mạng từ lâu rồi. Độc của Lâm phụ là do ngươi hạ. Sắp mất mạng đến nơi rồi, ngươi vẫn nên lo cho bản thân mình thì hơn. Cường ca, ra tay đi. Băm nhỏ thằng nhãi này rồi đem cho chó ăn. Tô Diệp, ta nói cho ngươi biết, kiếp sau hãy là một người thông minh. Người không thể đắc tội thì đừng đắc tội. Nhớ kỹ. Cường ca, nhầm rồi. Tôi bảo anh đánh hắn, chứ không phải đánh tôi. Lão tử đánh chính là mày đó. Người biết anh ấy là ai không? Anh ấy là Diệp ca của ta. Người có nhầm lẫn gì không vậy? Hắn chỉ là một tên ăn mày hôi hám từ trên núi xuống. Sao có thể là đại ca của ngươi được? Ngươi còn lắm lời nữa. Ta nói phải thì phải. Ta nói cho ngươi biết, người mà ta lấy mạng còn nhiều hơn cơm ngươi ăn. Chưa bao giờ nói đùa điều này, ngươi nên biết. Cho dù hắn là đại ca ruột của ngươi thì ta vẫn là ông chủ của ngươi. Ta đã cho ngươi 50 vạn. Chỉ 50 vạn, ngươi nghĩ ta sẽ phản bội đại ca sao? Nằm mơ đi. Đúng rồi, số tiền này ngươi cứ giữ lấy, làm tiền thuốc men đi. Ngươi có ý gì? Ta có ý gì sao? Được lắm, hóa ra là hai người các ngươi cấu kết lừa ta. Thật là vô sỉ đến cùng cực. Vô sỉ? Ngươi còn dám nói chúng tôi vô sỉ sao? Ta cũng có thể lấy đức phục nhân. Nói đi, ngươi muốn mất mạng như thế nào? Tô Diệp, đừng có quá kiêu ngạo. Ta là đại thiếu gia Lâm gia. Ta không tin các ngươi dám động đến ta. Dám nói chuyện với đại ca ta như vậy sao? Ngươi còn dám động đến ta? Ngươi có tin ta sẽ khiến Lâm gia diệt môn mãnh hổ bang các ngươi không? Ngươi dám đe dọa ta? Đánh nó. Sai rồi, đừng đánh nữa, đừng đánh nữa mà. Tôi biết lỗi rồi, tôi biết lỗi rồi mà. Thôi được rồi. Cái tát này đánh người tội có mắt như mù. 3 lần 7 lượt sỉ nhục ta. Cái tát này đánh người tội bất hiếu, hạ độc cha ruột của mình. Cái tát này đánh người tội bắt nạt Vũ Nhu, lợi dụng lúc Lâm lão bệnh nặng mà đuổi cô ấy ra khỏi Lâm gia. Diệp tổng không, Diệp đại ca, là tôi từ trước đến nay có mắt không tròng, đắc tội với ngài, xin ngài đại nhân đại lượng. Tha cho tôi lần này, tha cho tôi lần này đi. Được, vậy ngươi hãy hứa với ta một việc. Được, ngài nói gì tôi cũng đồng ý. Từ hôm nay trở đi, ngươi không được gây phiền phức cho Vũ Nhu nữa. Hơn nữa phải đưa cô ấy về Lâm gia. Tôi hứa, tôi sau này tuyệt đối không bắt nạt Lâm Vũ Nhu. Đợi cô ấy về nhà, tôi sẽ coi cô ấy như tổ tông mà cung phụng. Cút. Cảm ơn Diệp ca. Cảm ơn Diệp ca. Tô Diệp, ngươi cứ đợi đấy. Ta nhất định sẽ cho ngươi sống trong đau khổ.
Diệp ca, cứ thế thả hắn đi sao? Đây chẳng khác nào thả hổ về rừng. Tên tiểu tử Lâm Sa này không phải loại tốt lành gì. Tương lai chắc chắn sẽ không dễ dàng bỏ qua đâu. Lâm Sa còn còn làm nên trò trống gì được. Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn, vẫn nên gọi 2 tên đàn em đi theo hắn. Có tình huống gì, báo cáo ngay cho ta. Vâng. Lâm Sa, hy vọng lần này ngươi nhớ cho kỹ. Nếu không lần sau, ta sẽ không khách khí đâu. Bác sĩ Trương, bệnh tình của cha tôi thế nào rồi? Bệnh tình hơi phức tạp. Với trình độ của bệnh viện chúng tôi, rất khó chữa khỏi. Cái gì? Không chữa được? Bệnh viện các người là bệnh viện tốt nhất Trung Hải. Sao có thể ngay cả bệnh nhỏ này cũng không chữa được? Xin lỗi, chúng tôi đã cố gắng hết sức rồi. Tô Diệp, người rốt cuộc đã làm gì cha ta? Tại sao cha ta lại như vậy? Ta đã nói với các ngươi rồi, bệnh của Vương Trấn Quốc chưa được chữa khỏi tận gốc. Các ngươi cứ không nghe. Bây giờ phát tác rồi đấy. Vậy bây giờ ngươi còn không mau ra tay chữa khỏi bệnh cho cha ta? Vương Chỉ Nhược, nhà họ Vương các ngươi, người nào người nấy thật không biết xấu hổ. Ban đầu ép tôi quỳ xuống, giờ lại dùng thái độ tồi tệ này ép tôi ra tay. Trên đời này làm gì có chuyện tốt như vậy? Vậy anh muốn thế nào? Tôi nhớ các người đã nói, trên đời này chỉ có một loại bệnh không chữa được, đó là bệnh nghèo. Các người lắm tiền nhiều của như vậy, mời cao nhân khác đi. Anh Chỉ Nhược, đừng để ý đến tên vô dụng này. Một tên ăn mày hôi hám mà cũng dám tự xưng là thần y sao? Lâm thiếu, anh cuối cùng cũng đến rồi. Chỉ Nhược, em yên tâm, anh đã mời Lý Trường Thọ, Lý thần y đến chữa bệnh cho Vương bá phụ. Là thánh thủ y đạo. Lý thần y sao? Đúng vậy. Trên đời này chưa có bệnh nào mà Lý thần y không chữa được. Đến lúc Lý thần y đến, ta muốn xem tên Tô Diệp này sẽ sổ bệnh thế nào. Từ từ đã. Lý Trường Thọ là người từ thôn Thương Nam ra phải không? Không ngờ một tên nhà quê hôi hám như anh cũng có chút kiến thức, lại biết cả xuất thân của Lý thần y. Quả nhiên là Lý Nhị Nghiêu. Thôi khỏi cần phiền ông ta chữa không được đâu. Tô Diệp, tên ăn mày nhà ngươi cũng dám bình luận về Lý thần y sao? Còn nói ông ta chữa không được, thật là nực cười. Tôi chỉ nói sự thật thôi. Còn nữa, các người có tin không? Lý thần y gặp tôi còn phải quỳ xuống gọi tôi một tiếng sư phụ đấy. Thật là khoác lác. Một tên nhà quê từ trên núi xuống, dựa vào đâu mà so với Lý thần y? Tô Diệp, anh nói Lý thần y quỳ xuống gọi anh là sư phụ, tôi thấy anh liếm giày cho Lý thần y cũng không xứng. Tôi chỉ nói sự thật thôi. Nếu các người không tin thì tôi cũng chịu. Được, nếu anh đã khoác lác như vậy, chúng ta đánh cược một phen đi. Cược gì? Cược Lý thần y có chữa khỏi bệnh cho Vương bá phụ hay không? Sợ anh chắc. Được, nếu anh thua, anh không chỉ phải quỳ xuống xin lỗi tất cả mọi người ở đây, tôi còn sẽ phế chân anh. Được, nếu tôi thắng thì sao? Nếu anh thắng, tôi mặc anh xử lý. Được, lời này là do cô nói. Tôi nhận lời đánh cược này. Tô Diệp, lần này anh tiêu đời chắc rồi. Vậy sao? Đừng vui mừng quá sớm, cứ chờ xem. Lý thần y, ông cuối cùng cũng đến rồi. Đừng vội nịnh nọt, để tôi xem bệnh nhân đã. Được, bên này mời ông xem. Xin lỗi Lâm thiếu gia, căn bệnh này không thể chữa được. Cái gì? Ông không chữa được? Ngài là Lý thần y, bậc thánh y mà. Lý thần y, xin ngài cứu cha tôi. Ngài muốn bao nhiêu tiền khám bệnh, tôi đều có thể lo liệu. Đây không phải là vấn đề tiền bạc. Mọi người có điều không biết rồi. Theo lý mà nói thì 5 năm trước ông ấy đáng lẽ đã mất mạng rồi. Nhưng trong cơ thể có một luồng sức mạnh kỳ lạ đang duy trì sự sống cho ông ấy. Nếu không thì ông ấy cũng không thể chống đỡ đến bây giờ. Nhưng bây giờ thì luồng sức mạnh này sắp cạn kiệt rồi.
Cho nên, Vương gia chủ, sinh mạng của ông ấy cũng sắp kết thúc. Theo lời ngài nói, cha tôi chẳng phải chắc chắn sẽ mất mạng sao? Lý Thần Y, ngài nhất định phải nghĩ cách cứu lão gia nhà chúng tôi với. Tôi hết cách rồi. Nhưng mà trời không tuyệt đường người. Tôi biết một người. Người đó có thể cứu gia chủ. Người đó là ai? Đó chính là sư phụ của tôi. Y thuật của sư phụ tôi vô cùng cao minh. Nếu người có mặt ở đây, nhất định sẽ có cách cứu sống Vương gia chủ. Vậy sư phụ của Lý Thần Y ở đâu? Tôi sẽ lập tức đi mời người. Sư phụ tôi xưa nay không màng thế sự. Người là bậc tiên nhân sống tự tại. Ngay cả tôi cầu xin người cũng chưa chắc đã được. Như vậy đi, tôi thay anh gọi điện thoại hỏi người. Nếu sư phụ tôi không đồng ý thì tôi cũng hết cách. Tô Diệp, cái tên ăn mày hôi hám này, người có thể im lặng một chút không? Tắt điện thoại của ngươi đi. Làm phiền Lý Thần Y chữa bệnh. Vương bá phụ có mệnh hệ gì, ngươi gánh nổi sao? Sư phụ, sao người lại ở đây? Lý Thần Y, chúng ta có nhầm lẫn gì không? Tên đó chỉ là một tên ăn mày hôi hám. Lý Thần Y, ngài đang đùa đấy sao? Cái tên ăn mày hôi hám từ trên núi xuống này, sao có thể là sư phụ của ngài được? Hỗn xược, ta còn không nhận ra sư phụ của ta sao? Sư phụ, con cuối cùng cũng gặp được người rồi. Người xuống núi, sao không báo trước cho con một tiếng, để con đi đón người? Lý Nhị Nghiêu, bây giờ ngươi sống tốt thật đấy. Đã thành thần y rồi. Ngươi xem ta đó, không ổn chút nào. Bị cả đám người coi như tên ăn mày hôi hám. Sư phụ, người thật sự làm con xấu hổ quá. Con nào dám so với người? Y thuật của con cũng chỉ như ánh sáng của con đom đóm. Còn y thuật của sư phụ thì như ánh sáng của vầng trăng rằm, không thể so sánh được sư phụ. Thưa danh thôi. Tô Diệp, anh có thật sự cứu được cha tôi không? Không. Bây giờ ta còn mắc bệnh nghèo. Không cứu được ai, không cứu được. Sư phụ, sao người lại không cứu được? Chuyện này đối với người chẳng phải là chuyện nhỏ sao? Đừng nói lung tung. Tô Diệp, lúc trước là ta sai. Là ta không tốt, không nhận ra ngài là bậc thần y như sao bắt đầu núi Thái Sơn. Ngài rộng lượng, đừng chấp tôi. Tô Diệp, cậu nhìn người ta như vậy, người ta ngại lắm. Nếu cậu muốn, người ta có thể cho cậu mà. Được. Vậy Tô Diệp, cậu mau cứu ba tôi đi. Đợi tên ăn mày hôi hám này chữa khỏi cho ba ta, ta sẽ đá hắn ta ra ngoài. Thật là cóc ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga, cũng chẳng soi gương xem lại mình. Một tên ăn mày hôi hám mà cũng xứng với ta, thật là kinh tởm. Nhưng mà trước đó cô phải đồng ý với tôi vài điều kiện. Điều kiện gì? Tôi đã nói rồi. Dù các người có cầu xin, tôi cũng sẽ không ra tay. Nhưng bây giờ tôi đổi ý rồi. Muốn tôi cứu Vương Trấn Quốc, trừ khi cô xin lỗi tôi và Vũ Nhu. Cái gì? Kêu tôi xin lỗi Lâm Vũ Nhu? Tô Diệp, ta xin lỗi cậu thì được, nhưng cô ta chỉ là đứa con bị Lâm gia vứt bỏ, cũng xứng để chúng tôi xin lỗi cô ta sao? Các người ăn nói cho cẩn thận. Nếu không xin lỗi thì không chữa. Đừng. Tôi xin lỗi. Tôi xin lỗi được chưa? Lâm Vũ Nhu, xin lỗi, tôi sai rồi. To lên, tôi không nghe thấy. Lâm Vũ Nhu, xin lỗi. Còn bà nữa. Tô Diệp, cậu đừng được đằng chân lên đằng đầu. Tôi là ai? Cô ta là ai? Cô ta cũng xứng để tôi xin lỗi sao? Xin lỗi mau cho ta. Tô thần y, hay là thôi đi. Tôi chịu chút ấm ức không sao đâu. Vũ Nhu, đừng sợ. Có tôi ở đây, không ai dám bắt nạt cô đâu. Mẹ mau xin lỗi Lâm Vũ Nhu đi.
Chẳng lẽ mẹ thật sự muốn nhìn ba mất mạng sao? Được, tôi xin lỗi. Xin lỗi. Tô Thần Y, lần này có thể chữa bệnh cho ba tôi rồi chứ? Đừng vội, tôi còn điều kiện thứ hai. Đó là chuyện tiền viện phí. Tiền viện phí gì? Tên ăn mày hôi hám nhà ngươi còn muốn tiền viện phí? Đi khám bệnh ở đâu mà không cần tiền viện phí? Cô nói chuyện có thể lịch sự chút không? Tô Diệp, chúng ta sắp thành người một nhà rồi. Cậu còn lấy tiền viện phí, có phải hơi khách sáo không? Người thì cứ tên ăn mày hôi hám, người thì người một nhà. Tô Diệp, nếu cậu chữa khỏi cho ba tôi có thể đồng ý lấy cậu. Chuyện này phải làm cho rõ. Đưa tiền thì đưa tiền, cậu muốn bao nhiêu? Không nhiều. Không nhiều. Cũng chỉ 20 triệu thôi. Cái gì? 20 triệu? Cậu có phải nghèo đến phát điên rồi không? Tô Diệp, cậu có biết 20 triệu là bao nhiêu tiền không? Cậu đã từng thấy 20 triệu chưa? Cho hắn đi, chỉ cần hắn ta chữa khỏi bệnh cho ba con. Lần này hắn ta muốn bao nhiêu thì cho bấy nhiêu. Vậy nói rồi nhé. Trả tiền trước, chữa bệnh sau. Không lừa già dối trẻ. Được, tôi đưa tiền. Tôi chuyển cho cậu rồi. Tài khoản đã nhận được 20 triệu. Sớm đưa chẳng phải xong rồi sao? Cớ gì phải phiền phức như thế? Xong việc rồi. Đùa gì vậy? Vậy là xong rồi. Không tin thì tự xem đi. Chỉ Nhược. Ba. Được rồi, đã chữa khỏi rồi, tôi đi trước. Đứng lại. Tiền nhà họ Vương dễ lấy vậy sao? Người đâu? Bắt hắn lại cho ta. Làm cái gì thế? Trở mặt không nhận người phải không? Tô Diệp, người thật là ngây thơ. Người nghĩ tiền nhà họ Vương dễ lấy vậy sao? Ta cảnh cáo ngươi, ngoan ngoãn trả lại tiền. Nếu không ta sẽ không khách khí với người đâu. Các người vừa rồi còn nói sẽ gả Vương Chỉ Nhược cho ta mà. Ngươi đúng là cóc ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga. Ngươi không xem lại bản thân mình đi. Cái bộ dạng nghèo kiết xác này mà xứng với ta sao? Đúng vậy. Mỹ nhân như Chỉ Nhược chỉ có ta mới xứng. Cả nhà này đều có bộ mặt đáng ghét như nhau. Thật sự không biết xấu hổ sao? Tô Diệp, mau trả lại tiền cho nhà chúng tôi, rồi quỳ xuống cầu xin ta tha thứ. Có thể chúng tôi vui vẻ sẽ tha cho ngươi một mạng. Thật sự tưởng mấy con tép diêu này có thể ngăn cản ta được. Thôi đi, đừng có sủa nữa. Ngươi nghĩ hôm nay ngươi có thể ra khỏi cửa này sao? Vậy ta muốn xem thử. Mấy tên vô dụng này làm gì được ta? Kháng ngông cuồng. Phế hắn cho ta. Sao lại thế này? Ta đã từng nói với ngươi chưa? Đừng chọc giận ta. 3 lần 7 lượt tha cho ngươi. Ngươi còn được voi đòi tiên. Hôm nay ta phế ngươi, Tô Diệp. Diệp đại ca, Diệp đại ca ơi, ta thật sự sai rồi, tha cho ta một mạng. Diệp đại ca, lần này ta thật sự biết lỗi rồi. Thật ghê tởm. Vương Chỉ Nhược, thù mới lẫn cũ của Vương gia các ngươi ta sẽ tính toán hết. Thời gian còn dài. Tô Diệp, ngươi cứ chờ đấy. Lão tử và ngươi vẫn chưa xong đâu. Trương Lượng, thiếu gia Trương gia. Ảnh Nhi, nể tình anh theo đuổi em bấy lâu nay, em hãy đồng ý lấy anh đi.
Anh nghiêm túc đấy. Trương Lượng, đừng mơ tưởng hão huyền nữa. Em sẽ không lấy anh đâu. Ảnh Nhi, Ảnh Nhi, anh nghiêm túc đấy. Cho anh một cơ hội đi. Dù sao Trương gia và Tịch gia cũng coi như là bạn chí cốt. Anh tin rằng dù Tịch bá phụ có đến, cũng nhất định sẽ đồng ý cho chúng ta ở bên nhau. Em đã nói rồi, em không thích anh. Đừng tiếp tục dây dưa với em nữa. Anh buông ra, anh làm tôi đau đấy. Anh làm gì vậy? Anh không buông. Ảnh Nhi, tình cảm có thể vun đắp. Anh có cách để em nhất định sẽ thích anh. Trương Lượng, anh còn như vậy nữa, tôi sẽ gọi người đấy. Gọi người? Nhà họ Trương anh dù sao cũng là một trong những đại gia tộc nhất nhì Trung Hải. Anh xem ai dám quản chuyện của anh. Tô Diệp ca ca, ta ở đây. Tô Diệp ca ca, anh đi đâu vậy? Em nhớ anh lắm. Này, sao hả? Chúng ta quen nhau sao? Ảnh Nhi, tên ăn mày hôi hám này là ai vậy? Trương Lượng, tôi nói cho anh biết, Tô Diệp ca ca là bạn trai của tôi. Nếu anh còn tiếp tục dây dưa với tôi, Tô Diệp ca ca sẽ không tha cho anh đâu. Cái gì? Tịch Ảnh, cô nói bậy bạ gì thế? Khi nào ta trở thành bạn trai của cô? Tô Diệp ca ca, tên này cứ dây dưa với ta mãi, phiền quá đi mất. Làm ơn giả làm bạn trai ta đi, để hắn ta biết khó mà lui. Cô muốn lấy ta làm lá chắn sao? Vậy thì không được. Tô Diệp ca ca, cầu xin anh đó, chỉ cần anh đồng ý, ta có thể đáp ứng một điều kiện của anh. Được. Ảnh Nhi, đùa kiểu gì vậy? Thằng nhãi này nhìn đã biết là một tên ăn mày hôi hám, sao có thể là bạn trai em được? Hắn ta làm sao xứng với em? Sao lại không xứng? Tô Diệp ca ca và ta rất xứng đôi, đúng là một cặp trời sinh. Ảnh Nhi, em muốn tìm lá chắn cũng phải tìm người nào chất lượng cao một chút chứ. Cái thằng nhãi bộ dạng nghèo kiết xác này, không biết từ cái xó nào chui ra. Cái tính khí nóng nảy của ta. Đồ nhà quê là nói ai đấy? Đồ nhà quê là nói người đấy. Thì ra đồ nhà quê nói ta. Hôm nay tâm trạng tiểu gia ta tốt, không chấp với đồ nhà quê. Ngươi, hôm nay bổn thiếu gia tâm trạng tốt, lười đôi co với ngươi. Ảnh Nhi, chúng ta đừng làm ầm ĩ nữa được không? Sắp tới hai nhà sắp gặp mặt nhau rồi, hôn sự của chúng ta sắp được định rồi. Ai làm ầm ĩ với anh chứ? Tô Diệp ca ca vốn dĩ là bạn trai của ta. Không tin, ta chứng minh cho anh xem. Cô, cái này phải trả thêm tiền. Thêm tiền thì không thể thêm tiền được. Ngoài tiền ra, ca ca không còn thứ gì khác. Muốn nữa sao? Thứ khác sao? Đủ rồi, thằng nhãi, ta cảnh cáo ngươi, tốt nhất nên tránh xa Ảnh Nhi ra, nếu không ta sẽ không khách khí đâu. Trương Lượng, anh làm gì vậy? Còn không mau buông Tô Diệp ca ca ra. Nói thì nói, sao lại phải động thủ động cước chứ? Nếu như ngươi đánh ta, ta nằm trên đất là xong rồi. Tên ăn mày hôi hám, muốn tiền phải không? Được thôi, ta cho ngươi tiền. Trương Lượng, sao anh có thể như vậy? Anh quá sỉ nhục người khác. Ảnh Nhi, em nhìn cái bộ mặt của hắn ta kìa, thấy tiền là không đi nổi nữa. Tên ăn mày hôi hám, mau nhặt tiền lên cho ta. Cầm lấy rồi cút đi. Ta bây giờ cho ngươi một cơ hội, rút lại câu nói đó, sau đó xin lỗi ta. Xin lỗi? Ngươi bảo ta xin lỗi một tên ăn mày hôi hám, có tin ta sẽ phế chân ngươi không? Được thôi, vậy ta sẽ xem ngươi có bản lĩnh phế chân ta không. Thằng nhãi, muốn mất mạng hả? Tên ăn mày hôi hám, ngươi làm gì ta rồi? Sao ta không động đậy được? Không có gì, chỉ điểm huyệt ngươi thôi. Ai bảo miệng lại hôi hám như vậy? Ta cảnh cáo ngươi, mau giải huyệt cho ta, nếu không ta không tha cho người đâu. Miệng vẫn còn hôi hám như vậy, tự mình ngoan ngoãn ở yên đó đi. Đáng đời. Đừng đi vội chứ, ít nhất cũng phải giải huyệt cho ta đã chứ. Tô Diệp ca ca, anh đừng đi vội mà. Hôm nay anh đã giúp em việc lớn, em nên cảm ơn anh thế nào đây? Đẹp không? Hôm khác đi. Được thôi, chỉ cần ca ca bằng lòng, em đều có thể. Tô Diệp ca ca, hay là chúng ta kết hôn đi. Kết hôn?
Đầu cô có vấn đề hả? Hôm kia cô còn muốn lấy mạng ta mà. Hôm nay lại muốn kết hôn với ta. Chuyện trước kia chẳng phải đều là hiểu lầm sao? Lần này em nghiêm túc đấy. Tên Trương Lượng đó sẽ không dễ dàng bỏ qua đâu. Hơn nữa, anh cũng từng đóng giả bạn trai em mà. Chỉ bằng tiện thể kết hôn luôn đi. Không được, ta không phải là người tùy tiện như vậy đâu. Tô Thần Y, sao anh lại ở đây? Vũ Nhu, sao cô lại ở đây? Tô Diệp ca ca, cô ta là ai vậy? Hôm khác đi. Tô Thần Y, cô ta là ai vậy? Cô ta sao? Chỉ là một người phụ nữ điên thôi, không cần để ý đến cô ta. Cô định đi đâu vậy? Cha ta bảo ta về nhà một chuyến. Cha cô bảo cô về Lâm gia. Đó là chuyện tốt mà. Tô Thần Y, cha ta cũng mời anh đi cùng. Ta cũng đi sao? Được thôi. Tô Diệp ca ca, anh vẫn chưa trả lời em mà. Chúng ta kết hôn được không? Cái đó, tôi vẫn còn chút việc. Đi trước đây. Cưới con gái ta, Lâm Vũ Nhu, trở thành con rể Lâm gia ta. Cái gì? Bảo tôi cưới Lâm Vũ Nhu? Lâm lão, ngài không đùa đó chứ? Ba đang nói gì vậy? Tô Thần Y, ta nào có tâm trạng đùa với ngài chứ? Ngài cũng biết, Vũ Nhu, con bé tính tình nhút nhát. Một khi đảm nhiệm chức tổng tài tập đoàn Lâm Thị, nhất định sẽ bị người ta nhắm vào. Vì vậy ta muốn cầu xin ngài giúp ta bảo vệ con bé. Vậy Lâm lão, tại sao không phải ngài bảo vệ Lâm Vũ Nhu? Tô Thần Y, ngài cũng biết, tình trạng sức khỏe của ta tuy độc đã được giải, nhưng độc tố tích tụ quá lâu, ta có thể cảm nhận được. Thời gian của ta không còn nhiều nữa. Ba, sao lại thế? Tô Thần Y, ba tôi nói là thật sao? Lâm lão nói đúng. Do cơ thể dài ngày bị độc tố xâm hại, mà lần trước chính vì độc tố tích tụ quá lâu, suýt nữa đã cướp đi mạng sống của Lâm lão. Tô Thần Y, tôi cầu xin ngài, ngài hãy cứu ba tôi. Vũ Nhu, con đừng làm khó Tô Thần Y nữa. Ta đã hỏi qua rất nhiều danh y rồi, họ đều nói vô phương cứu chữa. Tô Thần Y có thể giúp ta giải trừ cơn đau nhất thời, đã là kỳ tích rồi. Muốn chữa khỏi hoàn toàn bệnh của ta, trừ khi tìm được vị Huyền Minh Thánh Y trong truyền thuyết, người có thể cải tử hoàn sinh. Huyền Minh Thánh Y, đó chẳng phải là sư phụ của Tô Thần Y sao? Cái gì? Huyền Minh Thánh Y là sư phụ của ngài? Đúng vậy, tại hạ chính là đệ tử của Huyền Minh Thánh Y. Tô Thần Y, chẳng trách y thuật của ngài cao minh như vậy. Thì ra là đệ tử của ông ấy. Huyền Minh Thánh Y hiện giờ đang ở đâu? Sư phụ tôi đã quy tiên rồi. Cái gì? Xem ra đây chính là số mệnh. Tô Thần Y, ngài nể mặt ta, không còn sống được bao lâu nữa. Hãy cưới Vũ Nhu. Ta chỉ có thể giao con bé cho ngài, ta mới có thể yên tâm. Coi như lão phu cầu xin ngài. Xin lỗi, tôi từ chối. Tô Thần Y ngài, con gái của ông vẫn nên giao cho chính ông bảo vệ. Tô Thần Y, ý ngài là sao? Chẳng lẽ ngài cho rằng Vũ Nhu nhà ta không xứng với ngài? Lâm lão gia, ý ta không phải nói Vũ Nhu không xứng với ta, mà là bệnh của ông ta cũng có thể chữa. Thật sao, Tô Thần Y? Đúng vậy, ngài là đồ đệ của Huyền Minh Thánh Y, chắc chắn cũng được truyền thừa y thuật của ông ấy. Đương nhiên, chỉ là để trị bệnh này cần chuẩn bị một số dược liệu. Vì căn bệnh này khá đặc biệt, nên dược liệu cần chuẩn bị cũng cực kỳ đắt đỏ và quý hiếm. Tô Thần Y, ngài có yêu cầu gì cứ việc nói, Lâm gia ta nhất định sẽ dốc toàn lực giúp đỡ. Đương nhiên, lời đề nghị trước đây của ta, ngài nên suy nghĩ cho kỹ. Chỉ cần ngài đồng ý cưới Vũ Nhu làm vợ, ta nguyện ý tặng ngài 50% cổ phần của Lâm Thị tập đoàn. Ý các người là sao? Tưởng ta là kẻ tham tiền sao? Ta không phải. Được rồi, không cần giải thích nữa. Hôn ước này ta đồng ý, hoàn toàn không phải vì tiền, là vì không muốn phụ lòng tấm lòng của ông.
Vậy thì tốt quá. Tốt quá rồi. Vậy hai người tối nay động phòng luôn đi. Nhanh vậy sao? Vũ Nhu, cô tìm ta có việc gì? Tô Thần Y, chỉ cần anh cứu cha ta, ta nguyện làm tất cả. Bất cứ điều gì. Vậy hơi quá đáng một chút cũng được chứ. Vũ Nhu, ta chỉ đùa thôi. Thật ra, ta là một thanh niên chính trực, thật thà tốt bụng. Chuyện của cha cô cứ giao cho ta. Nhưng cha ta, yên tâm đi. Về phía cha cô, chúng ta cứ kết hôn giả đi. Đợi cha cô khỏi bệnh rồi, chúng ta sẽ nói cho ông ấy biết. Được rồi. Vũ Nhu, cô làm gì vậy? Ta không phải người dễ dãi đâu. Tô Thần Y, đêm qua ta suy nghĩ kỹ rồi. Anh đã giúp ta một việc lớn như vậy, không biết lấy gì báo đáp. Chỉ có thể lấy thân báo đáp thôi. Vậy alo, cái gì? Lâm Thị tập đoàn xảy ra chuyện rồi. Vũ Nhu, xảy ra chuyện gì vậy? Có khách hàng khiếu nại, sản phẩm của công ty chúng tôi có vấn đề về chất lượng, hiện đang làm ầm ĩ ở công ty. Chuyện đó không phải nên tìm Lâm Sa sao? Tìm cô làm gì? Anh quên rồi sao? Tôi bây giờ mới là tổng tài của Lâm Thị. Không nói với anh nữa, ta đi đến công ty trước, ta đi cùng cô. Được. Người phụ trách công ty các ngươi ở đâu? Giám đốc tập đoàn Đường Thị, Đường Thanh Hân. Bảo cô ta đến gặp ta. Tôi đã liên lạc với tổng tài của chúng tôi rồi. Cô ấy sẽ đến ngay. Nhanh lên. Tổng tài, cô cuối cùng cũng đến rồi. Cô chính là tân chủ tịch của Lâm Thị tập đoàn, Lâm Vũ Nhu phải không? Đúng vậy, Đường tiểu thư. Ta là Lâm Vũ Nhu. Cô có biết mỹ phẩm công ty các cô xảy ra vấn đề lớn đến mức nào không? Hãy nhìn mặt ta xem. Chính là vì mỹ phẩm của công ty các cô hủy hoại nó thành ra như vậy. Đây là chuyện gì vậy? Đường tiểu thư, mặt của cô sao lại thành ra như vậy? Cô còn mặt mũi mà hỏi ta sao? Tóm lại, hôm nay cô phải cho ta một giải pháp thỏa đáng. Nếu không, tập đoàn Lâm Thị các ngươi cứ chuẩn bị đóng cửa đi. Đường tiểu thư, cô đừng nóng giận. Chuyện này, công ty chúng tôi nhất định sẽ cho cô một lời giải thích. Giải thích? Lấy gì để giải thích? Lâm Vũ Nhu, cô quản lý công ty kiểu gì vậy? Sao lại xảy ra vấn đề lớn như vậy? Lâm Sa, công ty trước đây không phải anh vẫn luôn quản lý sao? Xảy ra chuyện lớn như vậy, anh cũng khó mà chối tội. Liên quan gì đến ta? Cô bây giờ là tổng tài của tập đoàn Lâm Thị. Đừng có vừa xảy ra chuyện liền đổ lỗi cho ta. Anh cái gì? Mau nghĩ cách giải quyết vấn đề đi. Đường tiểu thư, không phải là người cô có thể đắc tội nổi đâu. Dám tranh giành vị trí tổng tài của tập đoàn Lâm Thị với ta, xem ta xử lý cô thế nào. Đường tiểu thư, chuyện này quả thật là vấn đề của công ty chúng tôi. Cô xem giải quyết thế nào. Ta cho cô hai lựa chọn. Hoặc là khôi phục lại mặt của ta như ban đầu, hoặc là tất cả mọi người ở đây đều sẽ có khuôn mặt giống như ta bây giờ. Cái này, ta cho cô 5 phút để suy nghĩ. Đừng nghi ngờ năng lực của ta. Với thực lực của Đường gia ta, muốn diệt Lâm gia các ngươi dễ như trở bàn tay. Lâm Vũ Nhu, cô xem cô làm chuyện tốt gì kia. Ta khuyên cô vẫn nên ngoan ngoãn xin lỗi, sau đó tự hủy dung mạo. Như vậy Đường tiểu thư cũng sẽ không trách tội cô quá nặng. Nếu như vì cô mà ảnh hưởng đến tập đoàn Lâm Thị chúng ta, trách nhiệm này cô gánh vác nổi sao? Lâm Sa, anh, cô cũng đừng trách ta, là anh trai mà không giúp cô. Ta cho cô hai sự lựa chọn. Lựa chọn gì? Thứ nhất, từ chức tổng tài tập đoàn Lâm Thị, rồi rời khỏi nhà họ Lâm. Thứ hai là gả vào nhà họ Giang, làm vợ bé cho đại thiếu gia Giang Vĩ Minh. Điều này tuyệt đối không thể nào. Không thể gả cho Giang Vĩ Minh. Xin lỗi nhé, tôi vừa nói nhầm.
Không phải câu hỏi lựa chọn. Tôi giao cho cô câu hỏi sắp xếp. Phải làm xong cả hai việc. Tôi mới cân nhắc có nên giúp cô giải quyết vấn đề này hay không. Vũ Nhu, cô muốn vì cô mà khiến tập đoàn Lâm Thị mà ba vất vả gây dựng bị hủy hoại sao? Tôi, Vũ Nhu, anh cũng chỉ vì muốn tốt cho em thôi. Phải rồi, đại thiếu gia nhà họ Giang đúng là có nhiều vợ, nhưng dù sao anh ta cũng theo đuổi em lâu như vậy, chắc chắn là thích em rồi. Em gả qua đó chắc chắn sẽ có cuộc sống tốt đẹp. Vũ Nhu, đừng để ý đến tên điên đó. Không phải, sao chỗ nào cũng có anh vậy? Tên ăn mày hôi hám này, anh đến đây làm gì? Ở đây không có phần anh lên tiếng. Tin hay không, tôi sẽ cho người quẳng anh ra ngoài. Lâm Sa, gần đây gan anh to ra rồi nhỉ? Muốn ném tôi ra ngoài? Sao nào? Chẳng lẽ anh dám đánh tôi ở đây sao? Đây là địa bàn của tập đoàn Lâm Thị. Biết đây là địa bàn của ai không? Hôm nay nếu anh dám động vào một ngón tay của tôi sẽ lấy mạng anh ngay lập tức. Đủ rồi, đừng cãi nhau nữa. Cô gào cái gì? Lâm Vũ Nhu, cô thật sự nghĩ có tên ăn mày hôi hám chống lưng là có thể nói chuyện với tôi như vậy sao? Lâm Sa, bây giờ tôi mới là người phụ trách công ty. Có vấn đề gì cũng phải do tôi giải quyết. Còn chưa đến lượt anh ở đây chỉ tay 5 ngón. Được, Lâm Vũ Nhu, giỏi lắm. Tôi sẽ xem cô giải quyết vấn đề này thế nào. Được rồi, các người đã nghĩ ra giải pháp chưa? Thời gian của tôi rất quý giá, không dành ở đây để lãng phí với các người. Đường tiểu thư, cô xem chúng tôi bồi thường cho cô được không? Bồi thường? Cô thấy tôi giống người thiếu tiền bồi thường sao? Xem ra hôm nay cô không thể đưa ra câu trả lời tôi muốn rồi. Được, vậy thì đừng trách tôi không khách khí. Người đâu? Đại tiểu thư có gì phân phó? Lấy lọ kem dưỡng da này, bôi lên mặt người phụ nữ này. Tôi muốn mặt cô ta trở nên giống như tôi bây giờ. Nhanh lên, đợi đã. Mọi việc phải nói lý lẽ chứ. Mấy người, đừng quá đáng. Sao nào? Nhà họ Lâm các người bây giờ muốn làm kẻ thù với nhà họ Đường chúng tôi sao? Đường tiểu thư, cô tuyệt đối đừng hiểu lầm. Chỉ là một tên ăn mày bẩn thỉu, chẳng có dính dáng gì với tập đoàn Lâm Thị chúng tôi cả. Bản thân tôi đặc biệt ủng hộ đề nghị của cô. Xét cho cùng, đã phạm lỗi thì phải gánh chịu hình phạt tương ứng, là điều nên làm. Cậu còn không tránh ra cho tôi. Không phải chỉ là dị ứng nho nhỏ thôi sao? Có gì mà không giải quyết được, tôi chữa cho cô. Tô Diệp, đừng giả vờ nữa, được không vậy? Nếu chữa được thì Đường tiểu thư đã đi chữa rồi. Đúng vậy, tôi đã đi khám rất nhiều danh y, bao gồm cả giáo sư của bệnh viện Hoa Hưng, đều bó tay hết. Cậu chữa được sao? Là do trình độ bọn họ kém, căn bản không giải quyết được. Đối với tôi chỉ là vấn đề nhỏ. Đừng có khoác lác nữa, được không vậy? Cậu có bản lĩnh lớn như vậy, tôi cũng muốn xem thử. Đường tiểu thư, chúng ta để cậu ta chữa thử xem. Nếu cậu không chữa khỏi, tôi sẽ phế chân cậu. Vậy nếu tôi chữa khỏi thì sao? Nếu cậu chữa khỏi, tôi sẽ quỳ xuống gọi cậu là ông nội. Được thôi, đây chính là lời cậu nói đấy. Tôi nói thì đã sao? Nhưng nếu cậu chữa không khỏi, tôi không chỉ phế chân cậu, mà cậu còn phải liếm sạch giày của tất cả chúng tôi. Liếm giày thì không thể nào liếm giày được. Cậu cứ chờ đấy, quỳ xuống gọi tôi là ông nội đi. Diệp thần y, hay là thôi đi. Khuôn mặt của Đường tiểu thư này, đến cả giáo sư bệnh viện Hoa Hưng cũng không chữa được. Cậu phải biết rằng đó là bệnh viện tốt nhất thành phố chúng ta. Vũ Nhu, cô yên tâm, ta chuyên trị các loại bệnh nan y. Hơn nữa, bệnh của ba cô tôi còn chữa khỏi được, chẳng lẽ lại không chữa được cho vị tiểu thư này? Sản phẩm căn bản không có vấn đề gì, ta chỉ cho vào bông phấn, một ít bột thuốc đặc biệt. Ta không tin tên ăn mày bẩn thỉu này thật sự chữa khỏi được. Đường tiểu thư, cho phép tôi xem mặt cô được không? Cậu chắc chắn có thể chữa khỏi chứ? Nếu cậu làm mặt tôi tệ hơn, tôi sẽ không tha cho cậu đâu. Nếu không chữa khỏi thì tùy cô xử lý. Cậu xem đi. Đau. Cậu có biết làm không vậy? Tô Diệp, cậu thật to gan, dám làm bậy với Đường tiểu thư. Người đâu? Phế chân hắn cho ta, có hiểu không hả? Tôi cảnh cáo các người, thả tôi ra. Tôi đã chữa khỏi mặt Đường tiểu thư rồi. Tô Diệp, tên ăn mày bẩn thỉu nhà cậu sắp mất mạng đến nơi rồi, còn cứng miệng hả? Kéo hắn ra ngoài cho ta. Khoan đã, vị Đường tiểu thư này, cô đây là có ý gì? Khuôn mặt của tôi, mặt tôi thật sự đã khỏi rồi. Nhanh, thả Tô thần y ra. Sao có thể như vậy? Ngay cả giáo sư của bệnh viện Hoa Hưng cũng bó tay.
Thằng ăn mày hôi hám đó làm sao? Tôi đã nói rồi, chỉ là bệnh vặt. Cần gì phải động tay động chân với tôi? Đúng rồi, Lâm Sa, ngươi có phải nên thực hiện lời hứa của mình rồi không? Tô Diệp, đừng quá đáng. Sao hả? Lâm thiếu gia định xù kèo đấy chứ? Ngươi muốn thế nào? Đương nhiên là để ngươi tâm phục khẩu phục. Quỳ xuống gọi ta là ông nội. Tô Diệp, ta cảnh cáo ngươi, đây là tập đoàn Lâm Thị, là địa bàn của nhà họ Lâm. Ngươi dám động vào ta một đầu ngón tay, nhà họ Lâm sẽ không bỏ qua cho ngươi đâu. Bảo vệ, bảo vệ. Ném tên nhóc này ra ngoài cho ta. Ta muốn cho hắn biết, ở đây ai mới là vua. Dừng tay. Ta xem ai dám động vào Tô Thần Y. Đường tiểu thư, hình như đây là chuyện nội bộ của tập đoàn Lâm Thị chúng tôi. Cô là người ngoài, không đến lượt cô xen vào. Hiện tại Tô Thần Y chính là ân nhân cứu mạng của tôi. Ai dám động vào cậu ấy chính là đối đầu với nhà họ Đường chúng tôi. Đúng rồi, chuyện sản phẩm của anh vẫn chưa được giải quyết. Đường tiểu thư, vụ dị ứng da mặt của cô không phải do sản phẩm, mà là lúc tôi vừa điều trị cho cô, phát hiện miếng bông phấn trong túi xách của cô có vấn đề rất lớn. Bông phấn? Đúng vậy, chính là bông phấn. Bông phấn của cô được tẩm một loại vật liệu đặc biệt, chỉ cần dính vào sẽ khiến da mặt bị lở loét. Lâm Sa, ngươi thật to gan, ngươi dám hạ độc ta. Chuyện gì thế này? Tô Thần Y, ngài không biết đấy thôi, miếng bông phấn tôi dùng chính là do hắn tặng. Tôi đã nói rồi mà, sao lại trùng hợp như vậy chứ? Thì ra trong tập đoàn Lâm Thị có nội gián đang âm thầm hạ độc. Đường tiểu thư, cô đừng nghe hắn nói bậy. Vu khống? Hắn vu khống tôi. Đường tiểu thư, tôi không hề vu khống, chúng ta có thể đem đi kiểm tra. Không cần kiểm tra. Người đâu, bắt hắn lại cho ta, ta sẽ tính sổ với hắn. Đường tiểu thư, cô nghe tôi giải thích đã. Đường tiểu thư, cho tôi một cơ hội đi. Này đường tiểu thư, này đường tiểu thư. Tô Thần Y, Lâm tổng tài, thật sự xin lỗi. Tại tên tiểu nhân Lâm Sa kia khiến tôi suýt hiểu lầm hai người. Không sao, đây cũng là vấn đề quản lý nội bộ của tập đoàn Lâm Thị chúng tôi. Tô Thần Y, để bày tỏ lòng cảm ơn, đây là thẻ đen chí tôn của tập đoàn Đường Thị chúng tôi. Chỉ cần là của các ngành nghề dưới trướng tập đoàn Đường Thị, anh đều có thể hưởng dịch vụ VIP chí tôn. Cái này quý giá quá. Cái này, sao lại có thể làm như vậy? Phải không? Cậu cứ nhận đi. Đây là chút lòng thành của tôi còn có việc. Tôi đi trước nhé. Có việc cần thì gọi điện cho tôi, được. Alo, Tô Diệp ca ca, anh mau tới cứu em. Em sao vậy? Cứu em, được tới ngay. Sao vậy? Có chút việc. Lâm Vũ Nhu, đây là chuyện gì vậy? Cô không phải nói bệnh của Cường Đông đã được chữa khỏi rồi sao? Sao ông ấy lại đột nhiên ngất đi? Mẹ kế, chuyện này con cũng không biết. Nhưng con đã mời Tô Thần Y đến đây để khám bệnh cho ba rồi. Tô Diệp, hắn chẳng phải là tên ăn mày từ trên núi xuống đó sao? Hắn có thể chữa được bệnh gì chứ? Mẹ kế, con không cho phép mẹ nói Tô Thần Y như vậy. Bệnh tình của ba trước đây chính là do anh ấy chữa khỏi. Đó là do hắn may mắn thôi. Lâm Vũ Nhu, không cần đến tên phế vật đó. Hôm nay tôi đã mời Giang thiếu gia đến để chữa bệnh cho ba. Thiếu gia Giang gia, Giang Vĩ Minh. Vũ Nhu, chúng ta lại gặp nhau rồi. Giang Vĩ Minh, anh có thể chữa bệnh cho ba tôi không? Đó là điều đương nhiên. Giang thiếu gia của chúng ta là danh y du học từ nước ngoài trở về, không có bệnh nào mà anh ấy không chữa được. Phải không Giang thiếu gia? Quá lời rồi. Hãy để tôi xem cho Lâm bá phụ trước. Được, mời. Lâm bá phụ, đây là do độc tố trong cơ thể tích tụ quá lâu rồi, cho nên dẫn đến độc tố công tâm. Vì vậy Lâm bá phụ mới vẫn chưa tỉnh lại. Nhưng đừng lo, chỉ cần tôi loại bỏ độc tố trong cơ thể Lâm bá phụ, Lâm bá phụ tự nhiên sẽ tỉnh lại. Giang thiếu gia thật là y thuật cao minh, vừa nhìn một cái là biết được bệnh tình. Vậy chúng tôi xin nhờ cậu cứu chữa. Dì Vương, muốn tôi cứu người cũng không phải là không được, nhưng phải đồng ý với tôi một điều kiện. Điều kiện gì? Chính là Vũ Nhu
phải gả cho tôi, làm vợ ba của tôi. Cái gì? Làm vợ bé của anh? Điều này không thể nào. Hình như cô ấy không đồng ý rồi. Được thôi, vậy thì các người hãy tìm người khác cao minh hơn đi. Đừng, Giang thiếu gia, con bé còn nhỏ không hiểu chuyện. Tôi sẽ khuyên nó giúp cậu. Lâm Vũ Nhu, cô làm cái gì vậy? Cô có biết tôi mời Giang thiếu gia đến đây khó khăn như thế nào không? Bây giờ chỉ có anh ấy mới cứu được ba. Cô không biết nắm bắt cơ hội thì thôi. Cô còn chọc giận Giang thiếu gia. Tôi thấy cô chính là cố ý muốn ba mất mạng. Tôi không có ý đó. Tôi chỉ là cái gì mà chỉ là đồ con gái vong ân bội nghĩa. Nhà họ Lâm chúng tôi vất vả nuôi nấng cô nên người, nuôi một con chó còn biết vẫy đuôi cảm ơn. Chẳng lẽ việc nhỏ này cô cũng không muốn làm sao? Cường Đông ơi là Cường Đông, ông xem thứ vong ân mà ông nuôi kìa. Cô ta trơ mắt nhìn ông mất mạng đấy. Mẹ kế, con. Vũ Nhu, cô nên gả cho Giang thiếu gia đi. Hiện giờ chỉ có cậu ấy mới cứu được ba. Đúng vậy, Vũ Nhu, chỉ cần em đồng ý gả cho tôi nhất định sẽ chữa khỏi cho Lâm bá phụ. Ba. Lâm Vũ Nhu, cô còn chờ gì nữa? Cô thật sự muốn trơ mắt nhìn ba mất mạng trước mặt mình sao? Được, tôi đồng ý với anh. Nhưng anh phải đảm bảo chữa khỏi cho ba tôi. Việc này em cứ yên tâm đi Vũ Nhu. Vũ Nhu, đừng đồng ý với hắn. Tô Diệp, sao anh cứ âm hồn bất tán vậy? Tôi cảnh cáo anh, chuyện này không liên quan đến anh, cút ngay cho tôi. Chuyện này không liên quan gì đến tôi sao? Lâm Vũ Nhu bây giờ là vợ tôi. Các người ép cô ấy gả tới gả lui. Anh nói xem chuyện này tôi có nên quản không? Thằng ăn mày hôi hám nào đây? Bộ đồ này trông cũng thời trang đấy chứ. Có cần đưa thêm cho anh cái bát không? Vừa nãy nói gì? Vũ Nhu gả cho anh. Lâm thiếu gia, hắn ta nói Vũ Nhu gả cho hắn. Có chuyện này sao? Giang thiếu gia, anh đừng nghe hắn nói bậy. Tôi căn bản chưa từng nghe nói Vũ Nhu. Đúng vậy, tôi đã kết hôn với Tô Thần Y rồi. Hỗn xược, ai cho phép con tự ý lấy chồng? Ta không đồng ý. Con mau đi ly hôn ngay. Ngoan ngoãn gả cho Giang thiếu gia. Không thể nào, tôi không thể nào gả cho Giang Vĩ Minh. Hơn nữa hôn sự này là do ba tôi đích thân đồng ý. Thật vô lý. Cô muốn tạo phản sao? Có tin ta đánh cho cô một trận không? Các người dám động đến Vũ Nhu một sợi tóc, tôi sẽ không khách khí với các người đâu. Tô Diệp, đây là chuyện riêng của Lâm gia chúng tôi, hình như không đến lượt anh quản đâu. Đúng vậy Vũ Nhu, sao mắt nhìn của em càng ngày càng kém vậy? Loại người gì cũng thích. Hắn ta có thể so với tôi sao? Đúng vậy, Giang thiếu gia, hắn căn bản không thể so với anh. Anh có biết hắn ta làm nghề gì không? Hắn ta chỉ là một tên ăn mày hôi hám, ngay cả tư cách xách giày cho anh cũng không có. Làm sao có thể so với con cưng của trời như anh? Vũ Nhu, chỉ cần em ly hôn với thằng nhãi này, đồng ý gả cho Giang gia anh vẫn có thể miễn cưỡng chấp nhận đấy. Thật sao, Giang thiếu gia? Lâm Vũ Nhu, nghe thấy chưa? Giang thiếu gia không chấp nhận nữa rồi. Cô mau ly hôn với tên vô dụng này đi. Ta cái gì mà ta? Cô lề mề cái gì? Cha còn đang chờ chữa bệnh đấy. Trì hoãn, cô gánh vác nổi sao? Đúng vậy, Lâm Vũ Nhu, em phải hiểu rõ. Trên đời này trừ ta ra, không ai có thể cứu sống Lâm bá phụ. Vũ Nhu, đừng đáp ứng hai tên này. Bệnh của Lâm bá phụ, ta có thể chữa. Thằng nhóc ngươi cứng đầu thật. Ngay cả ta cũng không chắc chắn có thể chữa khỏi cho Lâm bá phụ. Ngươi ở đây nói khoác. Ta là đệ tử của Huyền Minh Thánh Y. Thiên hạ không bệnh nào ta không thể chữa khỏi. Việc ngươi không chắc chắn, nhưng ta lại nắm chắc 10 phần. Huyền Minh Thánh Y, nghe có vẻ lợi hại đấy. Chưa từng nghe qua. Giang thiếu, hắn cùng lắm là một tên lang băm nửa mùa, cả chứng chỉ hành nghề y cũng không có. Trước kia là do may mắn mới chữa khỏi cho cha ta một lần. Hóa ra là kẻ lừa đảo. Lang băm sao? Còn dám ở đây nói khoác, thật là không biết tốt xấu. Tô Diệp, ta khuyên ngươi mau cút đi. Đừng tưởng biết chút ít y thuật trung y mà lại ngông cuồng như vậy. Y thuật trung y của ngươi trước y thuật tây y của Giang thiếu hoàn toàn không đáng nhắc tới. Ai nói trung y không bằng tây y? Ta nói đấy. Ngươi đi xem thử xem ai còn dùng trung y nữa.
Bệnh viện đều lấy Tây y làm trọng. Thằng nhóc. Vậy chỉ có thể nói ngươi có mắt như mù. Sự uyên thâm của Trung y, sao ngươi có thể tưởng tượng được? Thôi được rồi, ngoan ngoãn đứng nhìn đi. Được thôi. Tên ăn mày hôi hám ngươi cũng tự tin thật đấy. Ta sẽ cho ngươi một cơ hội. Hôm nay nếu ngươi chữa khỏi cho Lâm bá phụ, ta sẽ quỳ xuống trước mặt ngươi. Nếu ngươi không chữa khỏi, ngoan ngoãn ly hôn với Vũ Nhu. Được, nếu các ngươi muốn xem, vậy ta sẽ chiều lòng các ngươi. Thần kỳ vậy. Chỉ là trò vặt vãnh thôi. Chỉ là chút kỹ xảo hoa mỹ. Có thể chữa khỏi người mới là điều quan trọng. Tô Diệp, ngươi đã làm gì cha ta? Cha, được lắm, Lâm Vũ Nhu, cô dám mời một lang băm đến đây. Người đâu? Bắt hắn lại cho ta. Đừng. Lâm Sa, anh buông tôi ra. Lâm Vũ Nhu, cô còn dám làm càn. Đừng trách ta không khách khí, anh. Tô Diệp, ngươi còn gì để nói? Ta có gì phải giải thích? Điều này vốn dĩ là hiện tượng bình thường. Lâm phụ thân đã nôn ra ngụm máu độc đó. Chẳng bao lâu nữa tự nhiên sẽ tỉnh lại. Nói vớ vẩn gì vậy hả? Tôi chưa từng thấy cứu người mà có thể cứu đến mức người ta hộc máu ra như thế. Tôi thấy thằng nhãi này chính là muốn hại mất mạng Lâm bá phụ. Tô Diệp, ngươi thật to gan. Giữa ban ngày ban mặt lại dám mưu hại cha ta. Kéo nó ra ngoài cho ta. Dừng tay. Cha. Cha tỉnh rồi. Tất cả dừng tay cho ta. Ta xem ai dám động vào Tô thần y. Đúng vậy, Tô Diệp đã cứu cha. Hai người các ngươi còn không mau cút ra ngoài cho ta. Giang thiếu gia, bây giờ Lâm lão gia đã tỉnh, ngươi có phải nên thực hiện lời hứa cược rồi không? Tô Diệp, ngươi đừng đắc ý quá sớm. Cho dù Lâm bá phụ đã tỉnh thì đã sao? Bệnh của ông ấy vẫn chưa được chữa khỏi đâu. Tô Diệp, hắn nói có đúng không? Đúng vậy, bệnh tình của Lâm lão gia quả thực quá nghiêm trọng. Trong thời gian ngắn hoàn toàn không thể chữa khỏi. Ông ấy cần một khoảng thời gian điều dưỡng và dùng Thiên Sơn Tuyết Liên trăm năm làm dược dẫn, kết hợp với các loại thuốc bắc mới có thể khỏi hẳn. Thằng nhãi nhà ngươi cũng hiểu biết đấy chứ. Ngươi hiểu biết thì có tác dụng gì? Ngươi mua nổi sao? Thiên Sơn Tuyết Liên này là vật phẩm hiếm có trên thế gian. Huống chi Thiên Sơn Tuyết Liên trăm năm lại càng hiếm thấy trên đời. Từ trước đến nay đều là thứ có giá mà không có hàng. Vũ Nhu, cô yên tâm, ta có cách. Ngươi có cách sao? Ngươi có thể có cách gì? Ta nói cho ngươi biết, ta có cách. Chỉ cần Vũ Nhu đồng ý gả cho ta, ta sẽ mua Thiên Sơn Tuyết Liên này tặng cho Lâm bá phụ. Thế nào? Cái gì? Giang Vĩ Minh, anh thật sự có cách sao? Đó là điều đương nhiên. Trong phiên đấu giá thương khung 3 ngày tới, vừa đúng lúc có một cây Thiên Sơn Tuyết Liên sẽ được đem ra đấu giá. Phiên đấu giá thương khung. Ta nghe nói điều kiện tham gia phiên đấu giá thương khung rất cao. Ngay cả Lâm gia chúng ta cũng không có tư cách tham gia. Đúng vậy. Muốn tham gia phiên đấu giá thương khung phải là 10 đại danh môn vọng tộc của Trung Hải. Giang gia chúng tôi chính là một trong số đó. Không ngại nói cho các người biết, Giang gia ta đã nhận được thư mời rồi. Giang thiếu gia, cậu nhất định phải cứu Cường Đông nhà ta. Vương phu nhân, bà yên tâm. Chỉ cần Vũ Nhu gả cho ta, sau này chúng ta là người một nhà. Cứu Lâm bá phụ, ta đây không thể thoái thác. Lâm Vũ Nhu, nghe thấy chưa? Bây giờ chỉ có cô mới cứu được cha cô. Cô còn không mau đồng ý với Giang thiếu. Còn không muốn. Ngoại trừ điều kiện này, anh muốn bao nhiêu tiền tôi cũng có thể đưa cho anh. Vũ Nhu,
Em đừng có đùa tôi đấy nhé. Giang Vĩ Minh, tôi thiếu tiền sao? Thứ tôi thiếu chỉ có mình em thôi. Vũ Nhu, em hãy suy nghĩ cho kỹ. Là muốn gả cho tôi, hay là muốn trơ mắt nhìn cha em mất mạng? Không cần gả cho hắn ta, tôi cũng có cách có thể chữa khỏi cho Lâm lão. Tô Diệp, ngươi cầm miệng cho ta. Tên ăn mày hôi hám nhà ngươi, tiền không có, thế lực cũng không. Ngươi ngay cả cửa lớn của buổi đấu giá thương khung cũng không vào được, làm sao ngươi có thể lấy được Thiên Sơn Tuyết Liên, lại càng không thể cứu Cường Đông nhà ta. Không phải chỉ là một tấm thiệp mời của buổi đấu giá thôi sao, có gì to tát chứ? Ngươi tự tin quá mức rồi đấy. Ngươi trẻ tuổi, phải tự tin chứ. Ngươi mà lấy được thiệp mời, lão tử ta quỳ xuống gọi ngươi một tiếng ông nội. Giang thiếu, lời cá cược trước đó vẫn chưa thực hiện phải không? Vũ Nhu, tôi hỏi cô lần nữa, cô rốt cuộc là gả hay không gả? Chuyện này tôi không đồng ý. Cường Đông, ông đang nói nhảm cái gì vậy? Bây giờ khó lắm mới có cách chữa khỏi cho ông. Tại sao ông lại không đồng ý? Đúng vậy ba. Ba cứ để Vũ Nhu gả vào Giang gia đi. Như vậy không chỉ tốt cho ba, mà còn tốt cho cả Lâm gia chúng ta nữa. Phải rồi, còn hơn là gả cho tên phế vật này. Tất cả im miệng cho ta. Lâm Cường Đông ta từ bao giờ lại đến mức phải bán con gái để chữa bệnh cho mình rồi? Hơn nữa, cái tên Giang Vĩ Minh đó là loại người gì? Các ngươi tưởng ta không biết sao? Hắn ta cưới nhiều vợ như vậy, lại còn nạp nhiều thiếp, sớm đã mang tiếng xấu. Cho dù có mất mạng, ta cũng sẽ không gả con gái mình cho loại người cặn bã đó. Ba đang nói gì vậy? Giang thiếu, cậu đừng giận. Lâm bá phụ, ông nhất quyết muốn làm kẻ thù với Giang gia chúng tôi phải không? Ông có tin tôi sẽ phong sát Lâm gia các người ngay lập tức không? Vô lễ. Giang Vĩ Minh, ngươi còn chưa đủ tư cách nói chuyện với ta như vậy. Kêu cha ngươi đến còn tạm được. Được lắm, lão già, ông cứ chờ đấy. Mối nhục này ta nhất định sẽ không quên. Ta nhất định sẽ khiến các ngươi phải hối hận. Giang thiếu. Giang thiếu. Giang thiếu đừng đi mà. Cậu nghe tôi nói, chuyện này thật ra là... Cường Đông, ông thật sự là lú lẫn rồi. Cơ hội tốt như vậy, sao ông lại không cần chứ? Ta đã gả Vũ Nhu cho Tô Diệp rồi, thì tuyệt đối sẽ không nuốt lời. Ai đến cũng vô dụng. Ông thật là không thể nói lý lẽ được. Để ta xem cái tên phế vật này làm sao chữa khỏi cho ông. Tô Thần Y, thật ngại quá, để cậu chê cười rồi. Không sao, nhưng mà chuyện thư mời, chuyện này cậu không cần lo. Chuyện thư mời này ta sẽ nghĩ cách. Ta không tin liều cái mạng già này cũng không lấy được thư mời của thương hội thương khung. Giang thiếu gia, hôm nay thật là nhờ phúc của ngài, tôi mới có thể đến phiên đấu giá thương khung này được mở mang tầm mắt. Lâm thiếu, chỉ cần Vũ Nhu gả cho ta, sau này chúng ta chính là người một nhà. Sau này lợi ích sẽ không thiếu của anh đâu. Giang thiếu, vậy tôi xin cảm ơn anh trước. Anh cứ yên tâm, con bé Vũ Nhu kia, ta nhất định sẽ cho nó chuẩn bị tâm lý đầy đủ. Sao lại có xe chạy qua vậy? Ở đây không phải cấm đỗ xe sao? Giang thiếu, ta nhớ là hôm nay tất cả đều phải đi bộ vào mà. Cái này ngươi không hiểu rồi. Bên trong này tuy không cho xe chạy vào, nhưng vẫn có một số nhân vật lớn có thân phận cao quý vẫn có thể lái xe vào. Tên ăn mày thối tha Tô Diệp đó, hắn đến buổi đấu giá thương khung làm gì? Thằng nhãi Tô Diệp này dám vi phạm quy định của buổi đấu giá thương khung. Lần này hắn tiêu đời rồi.
Tô Diệp, hôm nay chúng tôi thật là nhờ phúc của cậu đấy. Ở đây không phải cấm đỗ xe sao? Sao anh lại bảo tài xế lái xe vào được? Sơn nhân tự có diệu kế. Sơn nhân danh xứng với thực. Không biết là từ cái núi nào. Bỏ xuống đây, tên ăn mày thối tha. Vũ Nhu, suy nghĩ thế nào rồi? Định khi nào thì gả cho ta? Anh nghĩ nhiều rồi. Hôm nay chúng tôi đến tham gia buổi đấu giá thương khung. Buổi đấu giá? Giang thiếu, đừng nghe bọn họ nói bậy. Bọn họ cả thiệp mời cũng không có, còn muốn đến tham gia buổi đấu giá. Cả thiệp mời cũng không có sao? Vũ Nhu, cô sẽ không để tên nhãi này lừa gạt đó chứ? Giang thiếu gia, tên ăn mày thối tha này chỉ đang làm trò hề thôi. Ai nói không có thiệp mời thì không thể vào chứ? Sao hả? Định xông vào sao? Buổi đấu giá này đã quy định rõ ràng rồi. Không có thiệp mời không được vào. Ta thấy ngươi là muốn quỳ xuống xin bảo vệ, cầu xin hắn cho ngươi vào. Đủ rồi. Lâm Sa, con câm miệng cho ta. Nhà họ Lâm chúng ta sao lại nuôi một tên phản đồ như con chứ? Ba, con thấy ba bị bệnh lú lẫn rồi. Con cũng là vì Lâm gia mà. Tưởng cái tên ăn mày thối này có thể đưa các người vào được sao? Mất dạy, ta phải đánh con một trận. Thôi được rồi, lão Lâm, đừng có không biết điều. Nếu ông không biết điều thì đừng trách ta vô tình. Giang Vĩ Minh, anh làm cái gì vậy? Cô nói xem tôi làm gì? Tên tiểu tử này không có thư mời mà dám xông vào đây, lại còn dám vi phạm quy định của thương hội thương khung, tự tiện dừng xe ở đây. Ta nghi ngờ hắn cố tình gây rối. Đưa hắn đến phòng bảo vệ cho ta. Đừng mà, dừng tay. Bây giờ chúng tôi lái xe ra ngoài là được chứ gì? Muộn rồi. Ra tay, khoan đã. Người phụ trách phiên đấu giá thương khung, Ngô Anh Hùng. Ở đây là tình huống gì vậy? Ngô quản lý, ngài đến thật đúng lúc. Có một tên tiểu tử ở đây cố tình gây rối. Tôi đang định đuổi hắn ra ngoài. Lại có chuyện như vậy sao? Đây là xe riêng của Đường tổng tài. Người này rốt cuộc là thân phận gì mà lại có thể khiến tài xế của Đường tổng tài đích thân đưa đón? Ta phải cẩn thận hầu hạ mới được. Ngô quản lý, tôi nghĩ nên đánh tên tiểu tử này một trận để thị uy. Cầm miệng. Ngô quản lý, có ý gì vậy? Vị khách quý đáng kính, tôi là người phụ trách của phiên đấu giá thương khung. Tiếp theo tôi sẽ đưa ngài vào hội trường đấu giá của chúng tôi. Cái gì? Ngô quản lý, không nhầm chứ? Tên tiểu tử này là khách quý của ngài sao? Đúng vậy, Ngô quản lý, có phải nhầm lẫn gì không? Giang thiếu gia còn không có tư cách này, hắn dựa vào cái gì chứ? Hỗn láo. Các ngươi là cái thá gì mà dám bất kính với khách quý của phiên đấu giá chúng tôi? Hơn nữa, chẳng lẽ tôi lại nhận nhầm người sao? Không cần các ngươi dạy tôi làm việc. Quý ngài. Vũ Nhu, chúng ta vào thôi. Giang thiếu gia, chúng tôi vào trước nhé. Các ngươi cứ từ từ chờ. Tô Diệp, ngươi cứ chờ đó cho ta. Chuyện này ngươi chưa xong với ta đâu. Hoan nghênh quý vị khách quý tham gia phiên đấu giá thương khung của chúng tôi. Tiếp theo, chúng tôi sẽ bắt đầu giới thiệu vật phẩm đấu giá. Thiên Sơn Tuyết Liên 300 năm tuổi. Tin rằng mọi người đã biết giá trị và công dụng của nó rồi. Vậy chúng ta không dài dòng nữa, trực tiếp bắt đầu phiên đấu giá. Giá khởi điểm 300 vạn. Hoan nghênh mọi người nhiệt tình tham gia đấu giá. Tôi ra 300 vạn, 350 vạn, 400 vạn. Vũ Nhu, chúng ta cố gắng hết sức thôi. 1000 vạn. Vị khách số 82 trực tiếp ra giá 1000 vạn. Xem ra là quyết tâm có được rồi. Còn ai trả giá nữa không? 1001 vạn. Giang Vĩ Minh, anh có ý gì vậy?
Vũ Nhu, buổi đấu giá này là đấu giá công bằng. Ai trả giá cao hơn sẽ thắng thôi. Có vấn đề gì sao? 1.500 vạn. 1.501 vạn. Giang Vĩ Minh, anh đừng có quá đáng. Đâu ra cái kiểu trả giá như anh vậy. Mỗi lần chỉ tăng có 1 vạn. Vũ Nhu, em có thể đã hiểu lầm tôi rồi. Tôi đây là muốn lấy Thiên Sơn Tuyết Liên này. Sau khi đấu giá thành công sẽ tặng cho Lâm bá phụ. Tuy nhiên em cũng biết đấy, tôi có điều kiện mà. Đừng có mơ, tôi sẽ không để anh được như ý đâu. 2.000 vạn. 2.001 vạn. Lâm Vũ Nhu, cô dám so độ giàu với Giang gia tôi sao? Lâm gia cô có tư cách đó sao? Hôm nay tôi sẽ cho các người cái gì cũng không đấu được. Giang Vĩ Minh, anh, Vũ Nhu, thôi bỏ đi. Cho dù Lâm gia chúng ta có bán hết nhà cửa cũng không đấu lại Giang gia được. Nhưng mà ba, có lẽ đây chính là số phận. Vũ Nhu, bỏ cuộc đi. Một lũ nghèo hèn cũng dám đấu với ta. Ngô quản lý, có phải nên tuyên bố kết quả đấu giá rồi không? Tôi tuyên bố. Khoan đã. Tôi trả 5.000 vạn. Tô Diệp, thằng nhãi như ngươi ở đây gào cái gì thế? Ngươi có tiền không hả? Tôi có tiền hay không liên quan gì đến anh. Anh lo cho bản thân mình là được rồi. Được thôi, hôm nay ta sẽ xem ngươi có bao nhiêu tiền. 7.000 vạn, 100 triệu. Tô Diệp, đừng cố chấp nữa. Nhà chúng ta làm gì có nhiều tiền như vậy. Đúng vậy, Tô Diệp, cậu đừng có cố chấp. Nếu mà cố tình trả giá cao thì sẽ bị phạt 30% phí vi phạm hợp đồng đấy. Yên tâm, tôi dám trả giá này thì tự nhiên có cách. Này, này, sao không trả giá nữa? Hay là hết tiền rồi? Được thôi, coi như thằng nhãi mày giỏi. Nhưng mà tôi muốn xem mày lấy đâu ra 100 triệu này. Chúc mừng vị khách số 28 đã đấu giá thành công Thiên Sơn Tuyết Liên. Giang Vĩ Minh, anh đến đây làm gì? Tôi đến xem thằng ăn mày hôi hám này có trả nổi tiền không thôi. Tô tiên sinh, Thiên Sơn Tuyết Liên của ngài đã được chuẩn bị xong. Xin hỏi ngài định thanh toán bằng cách nào? Không cần tôi trả, có người trả cho tôi rồi. Ngô quản lý, thấy chưa? Thằng nhãi này nói có người trả giúp. Lâm gia bây giờ bản thân còn khó bảo toàn, có thể trả giúp cho cậu sao? Tô tiên sinh, ngài làm vậy thật khiến tôi khó xử. Không làm khó Ngô quản lý đâu. Tôi đề nghị đánh mất mạng thằng nhãi này ngay tại đây. Ngài nghĩ sao? Chờ đã. Đường tổng. Đường tổng, tôi là Giang Vĩ Minh của Giang gia. Trước đây chúng ta đã từng gặp nhau. Thì ra là Giang thiếu gia. Đường tổng, có một thằng nhãi ở đây đang cố tình đẩy giá. Đấu giá được đồ rồi lại không trả tiền. Vậy sao? Đường tổng, tôi nghĩ Tô tiên sinh chắc là đang nói đùa thôi. Ngô quản lý, thằng nhãi này rõ ràng vừa nói là không trả tiền nữa. Cậu đang nói nhăng nói cuội cái gì vậy? Vậy Giang thiếu gia, cậu định xử lý thế nào? Dễ thôi. Theo lý mà nói thì nên tổ chức đấu giá lại. Tuy nhiên, để không làm phiền quý công ty, tôi sẵn sàng bỏ ra 2.000 vạn để mua bông Thiên Sơn Tuyết Liên này.
Món hời này lại để cho cậu nhặt được dễ dàng như vậy sao? Tô Diệp, đồ ăn mày thối tha. Không có tiền thì đừng có ở đây làm loạn. Có bản lĩnh thì bỏ tiền ra. Được rồi. Không chơi, không diễn nữa. Đường tiểu thư, giúp tôi thanh toán nhé. Tô Diệp, làm ra vẻ cái gì chứ? Đường tiểu thư thanh toán cho cậu. Cậu là cái thá gì chứ? Tôi sẽ thanh toán hóa đơn của Tô tiên sinh. Đường tổng, ý cô là sao? Chưa đủ rõ ràng sao? Tôi muốn thanh toán cho Tô Diệp. Đường tổng, thằng nhãi này, cô không phải là bị nó lừa rồi chứ? Tôi muốn thanh toán cho ai thì thanh toán cho người đó. Chuyện này đâu đến lượt Giang thiếu gia, ở đây chỉ tay 5 ngón. Cô không phải là thích thằng ăn mày này rồi chứ? Đúng vậy, tôi thích hắn đấy thì sao? Nhưng hắn ta đã kết hôn với Lâm Vũ Nhu rồi. Kết hôn thì đã sao? Tôi không quan tâm. Được lắm. Coi như cô giỏi. Đúng rồi, Giang thiếu gia, cậu thấy tôi đã vào được buổi đấu giá này rồi. Hơn nữa, lại còn đấu giá được bông Thiên Sơn Tuyết Liên này. Lời hứa của cậu có phải nên thực hiện rồi không? Chính là quỳ xuống gọi tôi là ông nội. Quỳ xuống. Cậu là cái thá gì? Cậu muốn nuốt lời phải không? Được, tôi không ngại giúp cậu đâu. Tôi nói cho cậu biết, Tô Diệp, cậu đừng có làm loạn. Nếu cậu ép tôi đến đường cùng, tôi sẽ khiến cho từng người các người mất mạng không toàn thây. Bây giờ quỳ xuống không phải là rất tốt sao? Hay là thế này đi, cậu gọi thêm một tiếng ông nội nữa. Tô Diệp, cậu đừng có đắc ý quá. Cậu có tin hay không? Chỉ cần một cuộc điện thoại, tôi có thể phong sát Lâm gia. Giang Vĩ Minh, cậu thật là uy phong quá nhỉ. Nếu cậu dám phong sát Lâm gia, thì tôi sẽ phong sát Giang gia. Tôi muốn xem thử là Giang gia các ngươi có thế lực lớn hơn, hay là Đường gia chúng tôi có thế lực lớn hơn. Đường tổng, cô hãy suy nghĩ cho kỹ đi. Cô thật sự muốn vì thằng nhãi đó mà đối đầu với Giang gia chúng tôi sao? Ngươi là cái thá gì? Ngươi cũng dám so sánh với Tô thần y chúng tôi sao? Ngô quản lý, truyền lời ta xuống. Từ giờ trở đi, tất cả đối tác của tập đoàn Đường thị chúng ta chấm dứt mọi hợp tác với Giang gia. Đường Thanh Hân, ngươi có bị điên không? Ngươi có tin hay không? Ta sẽ khiến Giang gia và Đường gia các ngươi cùng nhau xuống mồ. Ngọc nát đá tan, cùng nhau xuống mồ. Cũng quá đề cao Giang gia các ngươi rồi đấy. Một gia tộc nhỏ bé như các ngươi, tập đoàn Đường thị chúng tôi muốn diệt chỉ là chuyện trong nháy mắt. Cứ chờ xem. Ngươi. Alo. Cái gì? Giang gia bị phòng sát rồi. Tiêu rồi. Thế này thì xong hết rồi. Đường tiểu thư, lần này cảm ơn cô. Không cần khách sáo. Nhưng anh đừng quên chuyện đã hứa với tôi. Yên tâm, đã hứa với cô thì nhất định làm được. Vậy không có việc gì nữa, tôi đi trước. Khoan đã. Đường tiểu thư, xin lỗi. Đường tiểu thư, cô đây là... Mà này, anh chắc chắn không cân nhắc tôi sao? So với Lâm Vũ Nhu kia, tôi không hề thua kém đâu. Đường tiểu thư, cô đang nói đùa phải không? Tôi không nói đùa với anh, là thật lòng. Tôi hình như thích anh rồi.
Anh đang làm gì vậy? Vũ Nhu, em nghe anh giải thích, tất cả đều là hiểu lầm. Hiểu lầm? Tô Diệp, nếu anh đã có lựa chọn tốt hơn, vậy em sẽ thành toàn cho hai người. Chúc hai người hạnh phúc. Vũ Nhu ơi, đừng đi mà Vũ Nhu. Vũ Nhu. Tô Diệp, anh còn đuổi theo tôi làm gì? Không phải anh đã có Đường tổng tốt hơn rồi sao? Vũ Nhu, anh và Đường Thanh Hân thật sự không có gì cả. Những gì em vừa thấy đều là ngoài ý muốn. Em không tin. Vừa rồi hai người suýt nữa thì hôn nhau rồi. Hơn nữa, nếu hai người thật sự không có gì, tại sao cô ấy lại mua Thiên Sơn Tuyết Liên cho anh? Đó không phải là một số tiền nhỏ. Số tiền đó là tiền chữa bệnh của anh. Hơn nữa, anh đã hứa với Đường Thanh Hân sẽ đi khám bệnh cho ông nội cô ấy, nên cô ấy mới giúp anh. Những gì anh nói đều là thật sao? Tất nhiên là thật rồi. Hơn nữa, 20 năm trước anh đã thích em rồi. 20 năm trước. Thì ra cậu bé năm đó là anh. Vũ Nhu, cảm ơn em đã cứu anh. Tô Diệp, em muốn kết hôn với anh. Được, chúng ta kết hôn đi.